Tổng giám đốc Ngô, ngài tìm tôi. Tào Kim vui mừng nói. Tổng giám đốc Ngô nhìn hắn, cũng cười, thuận tay đẩy qua một phong bì. Kim Tử à, cậu theo tôi cũng được 4 năm rồi. Những năm qua cậu làm việc rất chăm chỉ, điểm này tôi cũng hiểu. Nhưng xã hội bây giờ, thương trường như chiến trường, cạnh tranh quá gay gắt, quá tàn khốc. Năm nay công ty chúng ta làm ăn không được tốt lắm. Tiếp tục giữ cậu lại chỉ làm chậm trễ sự phát triển nghề nghiệp sau này của cậu thôi. Vì vậy, tôi buộc phải đưa ra một quyết định rất khó khăn, đó là cho cậu nghỉ việc. Tổng giám đốc Ngô nói với Tào Kim như vậy. Nụ cười trên khuôn mặt Tào Kim dần đông cứng lại. Lời nói này nghe có vẻ rất hay nhưng hàm ý bên ngoài chính là sa thải. Tổng giám đốc Ngô, ngài muốn sa thải tôi sao? Tại sao vậy? Tổng giám đốc Ngô thở dài, chỉ vào Tào Kim, hẹp hòi, tầm nhìn quá hẹp hòi rồi, sao có thể gọi là sa thải được chứ? Đây là tạo cho cậu một không gian rộng lớn hơn, để cậu phát triển, để cậu bay cao bay xa, cậu nên hiểu được tấm lòng của tôi chứ. Ồ, đây là đơn sa thải và tiền bồi thường của cậu. Đừng làm phiền phòng tài vụ nữa, trực tiếp thu dọn đồ đạc rồi đi luôn đi. Tôi đã mời người mới đến thay thế vị trí của cậu rồi. Tào Kim không thể chấp nhận được sự thật trước mắt. Hắn ta không ngờ tổng giám đốc Ngô lại có thể làm tuyệt tình như vậy, thậm chí còn chuẩn bị cả tiền rồi, không cho hắn ta một chút cơ hội thương lượng nào. Nghĩ đến việc ở nhà còn có vợ con cần nuôi, tim hắn ta như muốn ngừng đập. Thẩm Lộ Lộ sau khi lấy hắn ta thì vẫn luôn ở nhà làm bà nội trợ, giờ con gái út Đóa Đóa đã 3 tuổi, tiền sữa, tiền học hành đều không ít. Hơn nữa Thẩm Lộ Lộ còn đang mang thai một đứa nhỏ. Nghĩ đến việc mình mất việc, chi tiêu trong nhà sẽ trở nên rất căng thẳng, da đầu hắn ta tê dại. Ngài có thể nói cho tôi biết tại sao không? Tổng giám đốc Ngô, tôi theo công ty nhiều năm như vậy, không có công lao cũng có khổ lao chứ. Cho dù là muốn sa thải tôi, ít nhất cũng phải cho tôi một chút thời gian chứ. Tào Kim rất không hiểu. Tổng giám đốc Ngô nghe vậy, như thể nghe được một câu chuyện cười thú vị, trực tiếp bật cười. Ha ha ha, ôi chao, Kim Tử, sao cậu vẫn không hiểu vậy? Không có công lao thì chính là không có giá trị. Mà thứ không có giá trị nhất, chính là lao động không có giá trị. Được rồi, tôi và cậu cũng không có gì để nói nữa, mời cậu đi cho. Ông ta vẫy tay ra hiệu cho Tào Kim ra ngoài. Cơ mặt Tào Kim giật giật, nhịn xuống sự thôi thúc muốn gào thét, cầm lấy tiền bồi thường thôi việc trong phong bì. Lúc sắp ra khỏi cửa, hắn đột nhiên quay đầu lại hỏi, sa thải tôi, có phải liên quan đến Trương Dịch không? Tổng giám đốc Ngô nở một nụ cười khó hiểu, chỉ nói với hắn, đi đi. Lúc này trong lòng Tào Kim gần như đã chắc chắn là do Trương Dịch chỉ đạo. Trương Dịch, anh thật tàn nhẫn. Tào Kim nghiến răng nghiến lợi nghĩ. Nhưng hận hắn ta thì có ích gì? Mâu thuẫn giữa hai người năm xưa đã đến mức như vậy, nếu đổi lại là Tào Kim hắn chỉ trả thù tàn nhẫn hơn thôi. Anh có thể khiến tôi mất việc thì sao chứ? Lộ Lộ đã là vợ tôi rồi, còn sinh cho tôi 2 đứa con. Ha ha, nói cho cùng, mất việc thì tôi có thể tìm lại. Nhưng tôi đã thắng anh sẽ không còn cơ hội lật ngược tình thế nữa. Hắn ta tức giận thu dọn đồ đạc xong, vừa mắng Trương Dịch vừa lái xe rời đi. Hắn ta tạm thời không dám nói chuyện bị sa thải cho vợ biết, vì Thẩm Lộ Lộ hiện tại đang mang thai tháng thứ 3, không thể để cô ấy sinh ra cảm xúc lo lắng, nếu không sẽ không tốt cho thai nhi. Hắn ta đành tìm một quán bar, uống rượu cả ngày. Đến tối, hắn ta mới lái xe về nhà. Xui xẻo thay, trên đường lại vừa hay gặp phải cảnh sát kiểm tra nồng độ cồn. Để không bị giam giữ, hắn đành phải nói hết lời hay ý đẹp, cuối cùng chỉ còn cách lấy số tiền bồi thường thôi việc mấy vạn tệ trong phong bì ra, như vậy mới coi như giải quyết xong chuyện này. Buổi tối, hắn ta lê thân thể mệt mỏi về đến nhà. Thẩm Lộ Lộ mở cửa thấy hắn ta toàn thân mùi rượu, giật mình, đỡ hắn ta ngồi xuống ghế sofa. Hôm nay có tiệc à? Sao lại uống nhiều thế? Thẩm Lộ Lộ lo lắng hỏi. Tào Kim nhìn khuôn mặt lo lắng của vợ mình, bên cạnh Đóa Đóa 3 tuổi cũng sợ hãi. Lúc này hắn ta cảm thấy vô cùng buồn bực. Tên phế vật ngày trước bị hắn ta chà đạp dưới chân, sao lại có thể có ngày lật ngược thế cờ, khiến hắn ta mất việc chứ? Áp lực từ việc mất việc và sự không cam lòng trong lòng khiến hắn ta che mặt khóc. Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa thấy dáng vẻ của Tào Kim thì đều sợ hãi, vội vàng an ủi hắn ta. Thẩm Lộ Lộ sợ con sợ, trước tiên đưa Đóa Đóa về phòng ngủ. Sau đó cô ngồi bên cạnh Tào Kim, vẻ mặt căng thẳng hỏi, chồng à, rốt cuộc anh làm sao vậy? Nếu gặp khó khăn gì thì nói cho em biết. Chúng ta là vợ chồng, có chuyện gì nên cùng nhau gánh vác. Tào Kim buông hai tay đang che mặt, mắt đã hơi đỏ. Hắn ta nhìn Thẩm Lộ Lộ, quyết định nói ra chuyện này. Dù sao thì tránh được mùng 1 cũng không tránh được ngày rằm. Lộ Lộ, anh thất nghiệp rồi. Thẩm Lộ Lộ nghe vậy thì kinh ngạc á, một tiếng. Anh không có việc làm rồi sao? Tào Kim thầm mắng,
đều tại tên Trương Dịch kia. Rõ ràng hắn nên cả đời làm kẻ thất bại, tại sao lại cố gắng phản công như vậy, rồi quay về trả thù mình chứ? Tào Kim vô cùng căm hận Trương Dịch nhưng lại không biết phải nói thế nào với Thẩm Lộ Lộ. Bây giờ không có việc làm, hắn ta rất sợ Thẩm Lộ Lộ biết chuyện Trương Dịch là ông chủ lớn. Ngay lúc này, trước cửa đột nhiên vang lên tiếng chuông cửa đinh dong, đinh dong. Thẩm Lộ Lộ liếc nhìn cửa phòng, đứng dậy đi tới. Xin chào, cho hỏi là ai vậy? Thẩm Lộ Lộ vừa nói vừa nhìn vào màn hình gọi điện thoại trước cửa. Cái nhìn này trực tiếp khiến cô sững sờ tại chỗ. Người bấm chuông cửa là một người đàn ông cao lớn đẹp trai, hoàn hảo như một ngôi sao thần tượng. Hắn mặc một bộ đồ thường ngày tinh tế, nụ cười khiến người ta như được tắm mình trong gió xuân, kiểu tóc đơn giản nhưng không đơn điệu, nhìn thoáng qua là biết do bàn tay của bậc thầy tạo nên. Xin chào, tôi là Trương Dịch, cô là Lộ Lộ phải không? Lâu lắm không gặp. Người đàn ông đó cười rất dịu dàng. Thẩm Lộ Lộ như bị sét đánh, trong trí nhớ nhanh chóng hiện lên khuôn mặt dịu dàng tuấn tú thời thiếu nữ. Nhưng sau khi tốt nghiệp cấp 3, cô không còn gặp lại Trương Dịch nữa. Không ngờ 10 năm sau, hắn lại thay đổi lớn như vậy, khiến cô không nhận ra. Cô có chút kinh ngạc kêu lên, là Trương Dịch à, mau vào đi. Cô vội vàng mở cửa, thấy Trương Dịch tay cầm một thùng bia cười đi tới. Hôm qua tình cờ gặp Tào Kim, tôi hỏi thăm địa chỉ nhà anh ấy nên đến thăm hai người. Không mời mà đến, hai người không thấy mất hứng chứ? Gặp lại Thẩm Lộ Lộ, trên mặt Trương Dịch tràn đầy sự nhiệt tình. Hắn nhìn Thẩm Lộ Lộ từ trên xuống dưới, lúc này Thẩm Lộ Lộ vì mang thai nên mặc quần áo rất rộng rãi. Chỉ là một chiếc áo phông rộng thùng thình, bên dưới hẳn là mặc quần đùi. Đôi chân trắng nõn trần trụi, đi một đôi dép bông hình thỏ trắng dễ thương. Nhiều năm không gặp, cô vẫn đẹp như vậy. Trương Dịch cười khen ngợi. Thẩm Lộ Lộ trong lòng rung động. Gặp lại Trương Dịch, trong lòng cô nảy sinh một cảm giác khó tả. Không biết tại sao, đột nhiên lại có thêm một chút vui mừng như thời mới yêu. Nghe hắn khen mình đẹp, Thẩm Lộ Lộ cũng đỏ mặt. Có đâu, em đã là mẹ của hai đứa trẻ rồi. Trương Dịch mỉm cười nói, ánh sáng của tình mẫu tử là đẹp nhất. Mà Tào Kim đang ngồi trên ghế sofa nghe thấy giọng nói của Trương Dịch, cả người đột nhiên đứng bật dậy. Hắn ta nắm chặt tay, trong lòng vừa tức giận vừa sợ hãi. Tức giận vì Trương Dịch khiến hắn ta mất việc, sợ hãi là vì Trương Dịch bây giờ là tổng giám đốc của Thịnh Thế tập đoàn. Chẳng may mình chọc giận hắn, sau này không biết sẽ thế nào. Thẩm Lộ Lộ đi dép lê, dẫn Trương Dịch đi vào. Vừa đi, cô vừa nói với Tào Kim, mau xem ai đến này, là bạn học cấp 3 của chúng ta, Trương Dịch. Trương Dịch đi tới, Tào Kim nhìn thấy hắn ta thì cả người không khỏi lùi lại hai bước. Về khí thế, hai người hoàn toàn không cùng một đẳng cấp. Trương Dịch lại cười tươi đi tới, Kim tử, lâu lắm không gặp. Trương tổng, sao anh lại đến đây? Tào Kim ủ rũ nói. Này, đừng khách sáo như vậy, Trương tổng gì chứ, cứ gọi tôi là Trương Dịch như trước đây là được rồi. Hôm qua chúng ta gặp nhau, tôi không nói rồi sao, chúng ta sẽ còn gặp lại. Trương Dịch cười mị mị nói với Tào Kim. Cho nên tôi đã hỏi thăm địa chỉ nhà anh, rồi mang rượu đến thăm hai người, anh sẽ không chào đón tôi chứ? Hắn nhìn chằm chằm vào mắt Tào Kim hỏi. Tào Kim còn chưa kịp mở miệng, Thẩm Lộ Lộ đã vội vàng nói, không, anh nói gì vậy? Bạn học cũ đến thăm chúng tôi, vui còn không kịp. Đúng rồi, anh ấy gọi anh là Trương tổng, bây giờ anh là ông chủ lớn à? Trong mắt Thẩm Lộ Lộ lóe lên tia sáng hy vọng, sau đó liếc nhìn Tào Kim. Tào Kim lập tức hiểu được suy nghĩ của vợ. Mình vừa mất việc, cô ấy muốn nhờ Trương Dịch giúp mình giới thiệu công việc. Trương Dịch rất khiêm tốn nói, cũng không thể nói là ông chủ lớn được. Nhưng ở thành phố Thiên Hải này, hẳn là không có ai lớn hơn tôi. Thẩm Lộ Lộ nghe vậy thì trợn tròn mắt, sau đó bật cười, anh này, con mèo khen mèo dài đuôi đấy. Sao, anh còn tưởng mình là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế à? Tào Kim kéo áo cô, trầm giọng nói, anh ấy chính là tổng giám đốc của Thịnh Thế tập đoàn. Nghe thấy câu này, mắt Thẩm Lộ Lộ lập tức mở to, kinh ngạc che miệng mình. Trương Dịch cười mà không nói, lúc này không cần nói thêm gì nữa. Trong ánh mắt của Thẩm Lộ Lộ, lúc này thoáng qua một tia cảm giác cô đơn. Hồi đó cô chính là mối tình đầu của Trương Dịch, sau này vì tiền mà theo Tào Kim. Mặc dù cuộc sống hiện tại cũng coi như không tệ, nhà Tào Kim cũng có chút tiền. Nhưng số tiền đó đến thành phố Thiên Hải thì chẳng là gì cả. Bây giờ Tào Kim lại mất việc, so với Trương Dịch thì khoảng cách, thôi, không so nữa. Cô vội vàng nhiệt tình mời Trương Dịch ngồi xuống. Ăn cơm chưa? Tôi xào thêm mấy món, hôm nay để Tào Kim tiếp anh uống 2 ly. Thẩm Lộ Lộ vui mừng khôn xiết, tỏ ra rất nhiệt tình. Cô cũng không phân biệt được, rốt cuộc mình vui mừng vì bạn học cũ hay vì trong lòng mình có suy nghĩ khác. Nhưng Tào Kim nhìn thấy dáng vẻ nhiệt tình của cô, trong lòng không khỏi có nhiều điều không vui. Bởi vì bây giờ hắn ta càng nhìn Trương Dịch càng cảm thấy hắn đáng ngờ.
Mình vừa bị đuổi việc, hắn đã chạy đến nhà mình. Nói không phải hắn làm, Tào Kim không tin một chút nào. Trương Dịch cũng không khách sáo, ngồi xuống ghế sofa. Thẩm Lộ Lộ đã xào xong 2 món, thấy Trương Dịch đến, vội vàng lại gọi thêm 4 phần đồ ăn ngoài đắt tiền. Tào Kim thấy Trương Dịch thực sự muốn ở lại ăn cơm, trong lòng tuy không vui nhưng lúc này trước mặt Thẩm Lộ Lộ cũng không tiện đuổi người, chỉ có thể cắn răng ngồi đó, trò chuyện với Trương Dịch. Trương Dịch cũng không coi mình là người ngoài, mở 2 lon bia, đưa cho Tào Kim 1 lon, tự mình uống 1 lon. Nói ra thì chúng ta đã 10 năm không gặp, thời gian trôi qua thật nhanh. Trương Dịch dựa vào ghế sofa, uống bia, sau đó trò chuyện với Tào Kim về những câu chuyện trong quá khứ. Thực ra chúng ta đã quen nhau từ ngày đầu tiên vào học cấp 3. Ngày đầu tiên khai giảng, tên tôi đứng đầu lớp, vì lúc đó tôi học giỏi. Sau đó anh chạy đến vỗ vai tôi, hỏi tôi này, cậu là học sinh giỏi nhất lớp mình à? Sau đó chúng ta đã chơi với nhau, mỗi lần thi, tôi đều làm phao cho anh. Sau đó anh mang bảng điểm về nhà, bố anh nhìn thấy vui vẻ thì cho anh tiền, chúng ta lại cùng nhau đi ăn đồ ngon. Trương Dịch rất thoải mái trò chuyện với Tào Kim về những chuyện thú vị trong quá khứ. Tào Kim trả lời có lệ, tay cầm lon bia xoa đi xoa lại, căn bản không uống mấy ngụm. Hắn ta căng thẳng đến toát mồ hôi, rượu uống vào ban ngày cũng vì căng thẳng mà theo mồ hôi thoát ra ngoài. Bất kỳ ai ngồi cạnh một ông lớn có tài sản hàng nghìn tỷ cũng sẽ căng thẳng. Nhưng tiếc quá. Trương Dịch đột nhiên thở dài, sau này tôi cũng không còn là học bá nữa. Thành tích tụt dốc nhiều, chỉ có thể học một trường đại học bình thường. Trái tim Tào Kim đập thình thịch. Tại sao sau này thành tích của Trương Dịch lại tụt dốc không phanh, hắn ta đương nhiên biết. Bởi vì hắn ta chính là người trực tiếp gây ra. Lúc này, đồ ăn ngoài đã được giao đến. Thẩm Lộ Lộ lại xào thêm 2 món, bày đầy một bàn lớn, sau đó nhiệt tình gọi 2 người đến ăn cơm. Cả người Tào Kim căng thẳng đến mức không biết nói gì, thậm chí người còn có chút lâng lâng. Nhưng Trương Dịch vẫn luôn nở nụ cười, đối xử với hắn ta và Thẩm Lộ Lộ đều rất thân thiết. Thẩm Lộ Lộ gắp cho Trương Dịch một cái đùi gà, vẻ mặt ngưỡng mộ nhìn Trương Dịch, vậy sau này anh đã trở thành tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế như thế nào? Em nghe nói tập đoàn Thịnh Thế có giá trị mấy nghìn tỷ đấy. Ha ha ha, thời thế tạo anh hùng. Trương Dịch cười ha ha cho qua. Đúng rồi, mấy năm nay 2 người vẫn làm gì? Hắn ta tùy ý hỏi. Tào Kim không muốn nói chuyện lắm nhưng hôm nay Thẩm Lộ Lộ lại đặc biệt chủ động. Cô cười nói với Trương Dịch, Tào Kim làm nhân viên bán hàng trong một công ty rượu, còn em thì ở nhà làm bà nội trợ. Đưa đón con cái, làm việc nhà, chúng em gọi là chồng ra ngoài kiếm tiền, vợ ở nhà chăm con. Trương Dịch vỗ tay, vẻ mặt tán thưởng, tốt quá. Phân công hoàn hảo, Lộ Lộ nhìn em chính là người vợ đảm đang. Nhưng Kim Tử cũng rất lợi hại, một mình gánh vác thu nhập tài chính của gia đình. Giỏi lắm, nào, tôi kính anh một ly. Tào Kim nghe đến chủ đề này, mặt mày đều vặn vẹo. Vừa mới mất việc, mà rất có thể là do người đối diện làm. Bây giờ những lời Trương Dịch nói, nghe vào tai hắn ta chính là sự chế giễu trần trụi. Nhưng, dưới sự ám chỉ của Thẩm Lộ Lộ dưới gầm bàn, hắn ta vẫn cầm lon bia lên, chạm cốc với Trương Dịch. Tào Kim hít một hơi thật sâu. Hắn ta đang chờ đợi cảnh tượng đó xảy ra. Ha ha, Trương Dịch, hôm nay anh đến đây chẳng phải là để khoe khoang sự lội ngược dòng của anh sao? Để cho tôi biết anh sống tốt hơn tôi sao? Được rồi, cứ thoải mái chế giễu đi, cứ thoải mái làm nhục tôi đi. Cho dù bây giờ anh có lợi hại đến đâu thì sao? Cho dù anh khiến tôi mất việc thì tôi cũng chỉ cần đổi một nơi khác để bắt đầu lại từ đầu. Hắn ta cười lạnh trong lòng, cảm thấy Trương Dịch đến đây chính là để làm nhục hắn ta. Nhưng uống rượu 1 tiếng đồng hồ, Trương Dịch chỉ cười nói chuyện với họ. Nói về những chuyện thú vị trong quá khứ, còn có sự phát triển trong những năm gần đây, hoàn toàn không nhắc đến chuyện bị Tào Kim bắt nạt trước đây. Này, Lộ Lộ, không ngờ em lại làm bà nội trợ, thật đáng tiếc. Anh nhớ trước đây thành tích của em không tệ. Lúc đó chúng ta thường cùng nhau học thuộc lòng, hoặc chơi trò chơi chữ. Tào Kim vẫn luôn im lặng ở đó, vì vậy về cơ bản là Thẩm Lộ Lộ trò chuyện với Trương Dịch. Thẩm Lộ Lộ xúc động, cười nói, đúng vậy, mỗi sáng thức dậy, em đều đến chỗ anh đợi anh. Sau đó cùng nhau đến gần trường ăn bánh hành. Em thích ăn nhất là ở cổng đông của trường. Vì nhà họ cho ít dầu muối, mà khẩu vị của em lại nhạt. Ha ha ha, lâu như vậy rồi, anh vẫn còn nhớ à? Thẩm Lộ Lộ vừa cười vừa nói, trong mắt xuất hiện một tia nước mắt. Đúng vậy, mặc dù đã hơn 10 năm trôi qua nhưng một số ký ức sẽ luôn được giữ trong lòng. Trương Dịch cười nói. Ánh mắt của 2 người chạm vào nhau, một cảm xúc khó tả từ sâu trong đáy lòng từ từ hiện lên. Tào Kim ngồi một bên, nhìn đến nỗi mắt trợn tròn. Chuyện gì thế này? Đây là chạy đến nhà tôi để cưa vợ tôi à? Đúng vậy, nhà ở cổng đông đó thực sự rất ngon, tôi cũng thường đưa em đến đó. Hắn ta chen vào nói.
Thẩm Lộ Lộ đang thi triển phép thuật thì bị Tào Kim cắt ngang, trong mắt hiện lên một tia khinh thường nhưng vẫn có chút qua loa nói, đúng vậy nhưng anh nói anh ghét nhất là ăn bánh hành, anh chỉ ăn pizza. Tào Kim kích động nói, nhưng em cũng thích ăn mà. Mỗi lần anh đưa em đến đó, em đều ăn rất ngon. Nhưng em cũng thích ăn bánh hành mà, làm gì có chuyện ngày nào cũng ăn pizza. Trương Dịch cười ra hiệu hai người ngồi xuống, được rồi, một chuyện nhỏ như vậy có gì mà phải cãi nhau. Bây giờ hai người gia đình hòa thuận, Kim Tử cũng thành đạt. Thực sự là đôi vợ chồng thần tiên, khiến người ta ngưỡng mộ. Hắn thở dài, này, không giống như anh, đến bây giờ vẫn còn độc thân một mình. Nghe nói Trương Dịch vẫn còn độc thân, cả người Thẩm Lộ Lộ đều ngây ra tại chỗ. Cô nhìn Trương Dịch đẹp trai, sự nghiệp thành đạt, trong đầu hiện lên một ý nghĩ. Trương Dịch vẫn luôn độc thân trong nhiều năm như vậy, là vì chờ cô. Lúc trước anh chỉ là một chàng trai nghèo nên không có can đảm tranh giành mình với Tào Kim. Bây giờ cuối cùng cũng đã thành công trong sự nghiệp, sau đó đến bên cạnh cô. Bộ não của phụ nữ mãi mãi đều tràn ngập đủ loại màu hồng Mary Sue. Đặc biệt là những bà nội trợ toàn thời gian như Thẩm Lộ Lộ, những bà nội trợ có chồng vừa mới mất việc. Nhìn Trương Dịch đẹp trai, sự nghiệp thành đạt, lại còn độc thân. Rồi nhìn lại người bên cạnh mình, mặt mày đỏ gay vì rượu, lại còn mất việc như Tào Kim. Thẩm Lộ Lộ không ngừng tự nhủ trong lòng, tôi là một người phụ nữ tốt, một người vợ tốt. Tôi sẽ không vì thế mà chê chồng mình, càng không vì thế mà phản bội chồng mình. Nhưng khi chuyện này cần phải nhắc đi nhắc lại với chính mình thì đều nói lên một điều, cô đã động lòng. Trên thế giới này, không có người phụ nữ nào có thể hoàn toàn không động lòng trước Trương Dịch. Cô không kìm được mà khẽ thở dài. Nào có tốt như anh nói, hôm nay anh ấy vừa bị công ty đuổi việc, em không biết sau này phải làm sao nữa. Thẩm Lộ Lộ không kìm được mà bắt đầu than thở với Trương Dịch. Phụ nữ thể hiện sự yếu đuối trước mặt đàn ông là để nhận được sự quan tâm và yêu thương của họ, đây là một bản năng. Thẩm Lộ Lộ vô thức đã thể hiện bản năng này. Mà sau khi nghe được câu này, sắc mặt của Tào Kim tái đi. Trương Dịch liếc nhìn Tào Kim, trong ánh mắt không có gì quá cố ý, chỉ thoáng hiện lên một tia tiếc nuối. Không phải vì Tào Kim, mà là vì Thẩm Lộ Lộ. Mà ánh mắt này lại vừa vặn bị Tào Kim và Thẩm Lộ Lộ nhìn thấy. Lúc này, Tào Kim cảm thấy đầu mình toàn màu xanh. Vừa hay hắn ta để kiểu đầu đinh nên nhìn vào chắc chắn rất giống thảo nguyên Hulun Bier vào mùa xuân. Sự thành công của Trương Dịch làm nổi bật lên sự vô dụng của hắn ta. Đặc biệt là khi người vợ thân yêu của hắn ta lại nói ra chuyện mình bị đuổi việc trước mặt người đàn ông khác, hắn ta lập tức nổi giận, có thể đừng nói chuyện này nữa không? Hắn ta đập mạnh vào bàn và gầm lên. Thẩm Lộ Lộ sợ hãi nhìn hắn ta, Trương Dịch cũng tỏ ra kinh ngạc. Kim Tử, anh sao vậy? Men rượu trong người Tào Kim lại nổi lên, từ khi Trương Dịch đến, trong lòng hắn ta đã chất chứa một bụng lửa. Lúc này cuối cùng cũng không nhịn được nữa, phải giải phóng hết ra ngoài. Hắn ta chỉ vào mũi Trương Dịch và mắng, đừng tưởng tôi không biết, chuyện tôi mất việc chắc chắn là do anh xúi giục. Trương Dịch tỏ vẻ bối rối, chắc chắn là có hiểu lầm gì đó, tại sao tôi lại phải làm như vậy? Bởi vì anh ghét tôi đã cướp mất Lộ Lộ. Tào Kim tức giận hét lên. Thẩm Lộ Lộ nhìn thấy chồng mình trở nên điên cuồng như vậy, cũng rất sợ hãi. Sợ quá, bụng cô bắt đầu khó chịu, cô ôm bụng từ từ ngồi xuống. Ôi, bụng em. Lúc này, Tào Kim đột nhiên tỉnh táo lại. Sao hắn ta có thể nổi giận với vợ mình chứ? Cô ấy đã mang thai 3 tháng rồi, em yêu, em không sao chứ? Tào Kim vội vàng chạy đến xem Thẩm Lộ Lộ. Trương Dịch cũng vẻ mặt quan tâm đi tới, có cần đưa cô ấy đến bệnh viện không? Không cần anh lo, Tào Kim nổi đầy gân xanh trên mặt, bây giờ tôi mất việc rồi, anh tưởng anh đã thắng sao? Hắn ta trừng mắt nhìn Trương Dịch. Anh không thắng, là tôi thắng, Thẩm Lộ Lộ là phụ nữ của tôi, cô ấy sinh con đẻ cái cho tôi. Anh chỉ có chút tiền thôi mà, thật sự cho rằng mình có thể làm gì thì làm sao? Trương Dịch bất lực thở dài, anh hiểu lầm tôi rồi, Tào Kim. Chuyện đã qua mười mấy năm rồi, tôi đã quên từ lâu rồi. Bây giờ tôi chỉ muốn hàn huyên với bạn cũ thôi. Hừ, đừng coi tôi là trẻ con 3 tuổi, cút ra ngoài. Tào Kim chỉ vào cửa lớn và gầm lên. Thẩm Lộ Lộ kéo tay hắn ta, Tào Kim, anh đừng như vậy. Trương Dịch nhìn Tào Kim nổi trận lôi đình, chỉ có thể bất lực lắc đầu. Được rồi, anh đừng kích động, tôi đi đây. Nhưng trước khi đi, tôi còn vài lời muốn nói. Tôi không biết tại sao anh lại nghi ngờ tôi là người khiến anh mất việc. Nhưng nếu là vấn đề này, tôi có thể giúp anh giải quyết. Tôi có rất nhiều công ty dưới trướng, có thể sắp xếp cho anh một công việc rất tốt bất cứ lúc nào. Có thể đảm bảo tốt hơn công việc trước đây của anh gấp trăm lần. Anh cân nhắc xem, nghĩ thông suốt thì liên lạc với tôi. Trương Dịch nói xong liền quay người rời khỏi nhà Tào Kim. Tào Kim tiễn Trương Dịch đi rồi mới cảm thấy sợ hãi, cả người run rẩy.
Vừa rồi hắn ta mắng chửi nhưng đó lại là ông lớn trong giới thương mại của thành phố Thiên Hải. Thẩm Lộ Lộ có hơi tức giận nhưng không sao, ngồi nghỉ một lúc là ổn. Vợ ơi, anh xin lỗi, anh không nên nổi nóng với em. Tào Kim vội vàng cười lấy lòng. Nhưng Thẩm Lộ Lộ lại quay mặt đi, không thèm để ý đến hắn ta. Tào Kim hết lời ngon ngọt, dỗ dành mãi, Thẩm Lộ Lộ mới tức giận hỏi, anh phát điên cái gì vậy? Anh mất việc, tại sao lại đổ lỗi cho Trương Dịch? Nếu hắn ta thực sự làm như vậy, tại sao lại đích thân đến đây hàn huyên với anh? Hắn ta đến để xem anh làm trò cười. Tào Kim bất mãn nói. Tào Kim, anh có thể lạc quan hơn một chút không? Thẩm Lộ Lộ trợn tròn mắt, vẻ mặt tức giận. Người ta là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, mỗi ngày đều bận rộn không hết việc. Sao có thể rảnh rỗi mà lãng phí thời gian vào một kẻ tầm thường như anh? Câu nói này có hơi đâm vào lòng Tào Kim. Hắn ta cứng cổ, hắn ta chắc chắn là muốn trả thù anh vì đã cướp mất em nên mới tìm đến đây. Còn thái độ của em đối với hắn ta hôm nay thật sự là quá tốt. Tào Kim nghi ngờ nhìn Thẩm Lộ Lộ. Thẩm Lộ Lộ trong lòng cũng có chút lo lắng. Nghĩ đến Trương Dịch bây giờ đẹp trai, phong độ, lại thành đạt, trở thành người giàu nhất thành phố Thiên Hải. Nói rằng trong lòng cô không có chút suy nghĩ nào thì cũng không thể. Nhưng tất nhiên, cô sẽ không thừa nhận. Hừ, anh cũng không nghĩ xem em là vì ai, còn không phải vì anh sao? Anh còn chẳng có việc làm, sau này nhà mình chi tiêu lớn như vậy, phải giải quyết thế nào? Vất vả lắm Trương Dịch mới đến, em nhiệt tình với hắn, còn không phải muốn hắn cho anh một công việc sao? Người ta tùy tiện bố thí một chút, chúng ta mấy đời cũng tiêu không hết, anh còn nghi ngờ em, hu hu hu. Thẩm Lộ Lộ tủi thân khóc lên. Tào Kim lập tức hoảng hốt. Đừng, vợ yêu, anh sai rồi còn gì, em đừng khóc, không tốt cho thai nhi. Thẩm Lộ Lộ lau nước mắt không có. Được thôi, em không khóc cũng được, nhưng anh phải đi xin lỗi Trương Dịch. Vừa rồi anh nói những lời khó nghe như vậy. Vừa rồi anh uống say, Tào Kim cãi. Uống say cũng không thể tùy tiện vu khống người ta như vậy, thật là tổn thương. Thẩm Lộ Lộ nói, trong mắt cô lóe lên tia sáng tinh quái, giống như một con cáo nhỏ thông minh. Hơn nữa, lúc hắn đi không phải đã nói rồi sao? Hắn có nhiều công ty như vậy, thiếu gì vị trí. Chỉ cần anh cần, hắn tùy tiện có thể cho anh một công việc tốt hơn trước gấp trăm lần. Anh đi tìm hắn, nếu có thể vào tập đoàn Thịnh Thế, anh sẽ phát đạt. Thẩm Lộ Lộ kích động nắm chặt lấy quần áo của Tào Kim. Anh sẽ cân nhắc. Tào Kim cứng đầu nói. Nếu có thể lựa chọn, hắn ta tuyệt đối không muốn làm việc dưới trướng Trương Dịch. Hắn ta luôn cảm thấy, lần này hắn trở về là để trả thù mình. Nhớ lại những chuyện mình đã làm năm xưa, Tào Kim càng tin chắc vào suy nghĩ trong lòng mình. Sau khi Trương Dịch rời khỏi nhà Tào Kim, hắn quay đầu nhìn lại căn biệt thự hẻo lánh này. Loại biệt thự nhỏ ở ngoại ô thành phố Thiên Hải này, một căn phải 5-6 triệu. Nhà Tào Kim ở huyện Linh Quỳ được coi là gia đình giàu có nhưng mua một căn biệt thự ở đây cũng phải bỏ ra một số tiền lớn. Hắn đã kiểm tra, hiện tại tiền trả góp nhà mỗi tháng là 8.000, trả trong 30 năm. Bố mẹ Tào Kim trả một phần, Tào Kim tự trả một phần. Công tử. Lưu Tử Hào chạy đến trước mặt Trương Dịch, lấy một chiếc áo khoác lông trồn khoác lên cho Trương Dịch. Lúc này đã vào thu, ban đêm thời tiết hơi lạnh. Trương Dịch lấy ra một bao thuốc lá đỗ rang, ném cho Lưu Tử Hào một điếu. Lưu Tử Hào vội vàng châm thuốc cho Trương Dịch. Trương Dịch rít một hơi thuốc, nhìn xung quanh, đột nhiên chỉ vào một ngọn núi thấp gần đó cười nói với Lưu Tử Hào, cậu xem, phong cảnh ở đây thế nào. Lưu Tử Hào nhìn một lúc, cau mày nói, nơi này không được đẹp lắm. Người giàu có thực sự không đến đây ở, nơi này quá hẻo lánh, môi trường cũng không tốt, làm sao so được với chỗ của chúng ta. Trương Dịch cười nói, đương nhiên rồi, biệt thự Hemingway là nơi tốt nhất ở thành phố Thiên Hải. Nhưng mà, người giàu có quen rồi, đôi khi cũng muốn trải nghiệm cuộc sống của người nghèo, mua cho tôi căn biệt thự bên cạnh. Hắn ta chỉ tay vào căn biệt thự bên cạnh nhà Tào Kim. Sáng sớm hôm sau, Tào Kim vội vàng bò dậy. Hôm qua chọc giận Thẩm Lộ Lộ không vui, bản thân lại mất việc, hắn ta không dám tiếp tục nằm chờ cơm như một ông hoàng ở nhà nữa, mà dậy sớm nấu một bàn đồ ăn. Nhưng sau khi Thẩm Lộ Lộ dậy vẫn nhìn hắn ta với vẻ không vui. Đến bàn ăn, cô cũng không quên nhắc nhở hắn ta, chuyện em dặn anh hôm qua nhớ chưa? Hôm nay đừng quên đi tìm Trương Dịch, để hắn cho anh một công việc tốt. Ôi, Trương Dịch bây giờ lợi hại quá, thật sự là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Chỉ cần anh theo hắn tùy tiện cho anh một chút, cả nhà chúng ta đều ăn không hết, thật tốt. Thẩm Lộ Lộ nhắc đến Trương Dịch, trong mắt toàn là sao nhỏ, vẻ mặt sùng bái. Tào Kim nhìn rất khó chịu nhưng bây giờ cũng không dám nói nhiều. Ăn xong, hắn ta vội vàng cầm quần áo rời khỏi nhà. Hôm qua thức trắng đêm nộp đơn xin việc trên mạng, thật sự có 2-3 công ty trả lời hắn ta, để hắn ta hôm nay đến phỏng vấn.
Ông đây dù có chết đói cũng không đi làm chó dưới trướng Trương Dịch. Tào Kim nghiến răng nói. Biệt thự Hemingway. Trương Dịch sáng sớm đã được một đám hầu gái hầu hạ dậy. Họ mặc trang phục hầu gái ngọt ngào đáng yêu, trên đầu đội tai mèo, sau lưng còn có một cái đuôi mềm mại nhiều lông, không biết cắm ở đâu. Mèo, chủ nhân, chúng em là tiểu khả ái đáng yêu của anh nha. Trên người các hầu gái mặc những bộ quần áo cắt xén, chỗ này hở một mảng lớn, chỗ kia thiếu một mảnh. Thậm chí có vài bộ không che được thân thể, không che được chỗ riêng tư. Trương Dịch nhìn rất đau lòng, vội vàng dùng hai tay che cho họ. Buổi sáng rửa mặt xong, đang ăn một bàn đồ ăn sáng thịnh soạn thì Lưu Tử Hào đi vào, đưa tới một chiếc máy tính bảng. Công tử, đây là những công ty mà Tào Kim nộp đơn xin việc. Trương Dịch cầm lấy tùy tiện lướt một lượt, sau đó ném cho Lưu Tử Hào, gọi điện thoại nói với họ, không được nhận Tào Kim. Lưu Tử Hào cười tươi, rõ. Hắn ta giơ ngón tay cái với Trương Dịch, công tử anh thật là lợi hại, thậm chí còn nghĩ ra được cách này. Chỉ cần anh không gật đầu, Tào Kim trừ khi ra ngoài bày sạp, nếu không ở thành phố Thiên Hải hắn ta sẽ không tìm được một công việc nào. Trương Dịch có kỹ thuật máy tính cấp thần, cho nên chỉ cần xâm nhập vào hậu trường của tất cả các phần mềm tìm việc trên mạng, lấy được tài khoản cá nhân của Tào Kim là có thể xem hắn ta đã nộp đơn xin việc ở những công ty nào, lại có nhân sự của công ty nào muốn phỏng vấn hắn ta. Sau đó, chuyện còn lại chỉ là một câu nói. Ôi, lời này của anh không đúng rồi. Trương Dịch quay người lại chỉ vào Lưu Tử Hào, chỉnh lại, nếu hắn ta đi bày sạp, tôi với tư cách là một công dân nhiệt tình, sẽ liên hệ với đội quản lý đô thị. Lưu Tử Hào vẻ mặt phục rồi, giơ ngón tay cái, anh Minh. Tào Kim ở bên ngoài lang thang cả một ngày. Hắn ta rất tự tin, cảm thấy thành tích công việc những năm nay của mình vẫn có thể lấy ra được, muốn tìm lại một công việc hẳn là không khó. Nhưng không ngờ, hắn ta liên tiếp đụng tường, đối phương nhìn sơ qua lý lịch của hắn ta, sau đó qua loa hỏi hai câu, rồi trực tiếp nói với hắn ta, rất tiếc, anh không phù hợp với vị trí của công ty chúng tôi. Cả người Tào Kim đều ngơ ngác. Nói chung, nếu không thành công khi xin việc, nhân sự sẽ nói, xin hãy về chờ thông báo. Nhưng từ chối thẳng thừng như vậy, chắc chắn là tệ lắm, đến mức người ta còn chẳng buồn qua loa. Chẳng lẽ đây cũng là do Trương Dịch làm trò quỷ? Tào Kim đến 3 công ty, đều nhận được đãi ngộ như vậy, bản thân hắn ta cũng có chút nghi ngờ. Không thể nào, Trương Dịch có nhiều tiền đến mấy cũng không thể biết được tôi sẽ đi xin việc ở công ty nào. Chẳng lẽ thật sự là do tôi quá tự phụ? Hắn ta nhìn điện thoại, trong lòng vô cùng hoang mang. Lúc này, đột nhiên có một tin nhắn WeChat nhảy ra, là của một người anh em lâu năm của hắn ta. Kim Tử, tôi có một người bạn cũng làm về rượu. Tôi đã nói với anh ấy về tình hình của anh ấy rất hứng thú, anh có muốn đến xem thử không? Lúc này, Tào Kim mừng như điên, công việc do anh em tốt của mình giới thiệu chắc chắn không sai. Hơn nữa, nếu công việc này mà lại hỏng nữa, chắc chắn không liên quan gì đến Trương Dịch. Đến lúc đó hắn ta sẽ thừa nhận là do bản thân Tào Kim không đủ năng lực, bị đuổi việc cũng là đáng đời, lần này nhất định sẽ thành công. Tào Kim tràn đầy chờ mong, lái xe đến công ty đó. Hắn ta lái xe được một lúc thì có một chiếc xe ô tô từ từ đi theo phía sau. Một người đàn ông tướng mạo bình thường nhìn chiếc xe của hắn ta, nói vào điện thoại, hắn ta đến địa điểm tiếp theo rồi. Bên kia nhanh chóng trả lời, theo sát một chút, xem hắn ta đến đâu. Rõ. Nói xong, thành viên của câu lạc bộ cựu chiến binh này, hiện là thành viên của tổ chức tình báo do Trương Dịch bí mật thành lập, từ từ lái xe đi theo. Là một trinh sát của lực lượng đặc biệt, đối với hắn ta mà nói, theo dõi những người bình thường này chẳng khác gì uống nước. Tào Kim lái xe đến khu vực vành đai phía tây của thành phố Thiên Hải. Theo địa chỉ mà anh em gửi, hắn ta đến một khu thương mại. Nhưng sau khi xuống xe, ngẩng đầu nhìn xung quanh, hắn ta tràn đầy thất vọng. Đây là khu phát triển, nói chung những nơi như thế này đều là doanh nghiệp mới nổi, không có nền tảng sâu sắc. Hơn nữa, cơ sở hạ tầng xung quanh cũng rất đơn sơ, không thể so sánh với khu vực trung tâm thành phố. Nhưng nghĩ đến việc hôm nay xin việc không thuận lợi, hắn ta nghiến răng, vẫn đi đến một tòa nhà văn phòng. Khi đến quầy lễ tân, anh em của hắn ta là Châu Vĩ đã đợi ở đó. Tiểu Vĩ, Tào Kim đi đến ôm chầm lấy anh em của mình một cách nồng nhiệt. Anh Kim Tử, đến rồi à, đi theo em lên trên, em đã nói chuyện với Tổng Giám đốc Dương rồi. Mắt Tào Kim sáng lên, thật sao, công việc này có thể đảm bảo cho anh không? Châu Vĩ tự tin cười nói, Tổng Giám đốc Dương là anh em tốt của bố em, hơn nữa công ty của anh ấy cũng đang thiếu người. Anh không phải là nhân tài trong lĩnh vực này sao? Làm nhiều năm như vậy, trình độ chắc chắn không có vấn đề. Anh ấy chỉ nói muốn đích thân gặp anh, vấn đề hẳn là không lớn. Tào Kim gật đầu, anh yên tâm, tôi làm nghề này 4 năm rồi, chuyên môn chắc chắn đáng tin cậy. Hai người trao đổi một hồi rồi đi thang máy lên lầu. Đến văn phòng Tổng Giám đốc,
Tổng giám đốc công ty là tổng giám đốc Dương ngồi trên ghế ông chủ, vẻ mặt có vẻ hơi phức tạp. Chú Dương, đây là người cháu giới thiệu cho chú, Tào Kim, chú nói chuyện với anh ấy cho kỹ. Tào Kim cũng vội vàng đến bắt tay tổng giám đốc Dương. Tổng giám đốc Dương, chào chú, cháu là Tào Kim. Tổng giám đốc Dương nhìn Tào Kim, đánh giá hắn ta một cách sâu sắc, sau đó mỉm cười nói, được, ngồi xuống nói chuyện nào. Không biết tại sao, Tào Kim thấy ánh mắt tổng giám đốc Dương nhìn mình luôn cảm thấy có chút kỳ lạ, nhưng lúc này hắn ta cũng không nghĩ nhiều. Hai người trao đổi được vài chục phút. Tiểu Tào à, chú có chút tiếc nuối, cháu đúng là nhân tài nhưng chỗ chú nhỏ quá, không chứa nổi pho tượng lớn như cháu vẫn nên tìm kiếm công việc khác đi. Tào Kim thất hồn lạc phách rời khỏi văn phòng tổng giám đốc Dương, thậm chí lời anh em Châu Vĩ nói, hắn ta cũng không nghe lọt một chữ. Tôi tự cho mình là nhân tài, tìm việc dễ như trở bàn tay. Nhưng không ngờ, ngay cả công ty nhỏ như vậy cũng không coi trọng tôi. Hắn ta ngồi vào trong xe, đau khổ rơi nước mắt. Giờ nghĩ lại, tôi bị đuổi việc có liên quan gì đến Trương Dịch. Cho dù Trương Dịch không mở miệng, một kẻ vô dụng như tôi sớm muộn cũng bị đuổi việc thôi. Một ngày đi 4 công ty, từ lớn đến nhỏ, không có ngoại lệ, đều bị người ta từ chối thẳng mặt. Đối với một người đang rất cần việc làm mà nói, đây chắc chắn là chuyện cực kỳ đả kích lòng tự tin. Huống hồ bây giờ gánh nặng của cả gia đình đều đè lên vai hắn ta, trong nhà có 2 miệng ăn, còn có một đứa trong bụng đang chờ hắn ta kiếm tiền nuôi gia đình. Tào Kim nghĩ đến lời Thẩm Lộ Lộ nói vào buổi sáng, trong lòng vô cùng hối hận. Trương Dịch bây giờ sống tốt biết bao, tổng giám đốc của Thịnh Thế, tỷ phú nghìn tỷ. Người ta chỉ cần động ngón tay cái, chút vụn vặt rơi xuống cũng đủ hắn ta phấn đấu cả đời. Hay là, tôi đi cầu xin Trương Dịch. Tào Kim đột nhiên nảy ra một ý nghĩ như vậy. Hôm qua lúc Trương Dịch đi đã nói, nếu Tào Kim muốn tìm việc, hắn có thể cung cấp một công việc tốt hơn công việc trước gấp trăm lần. Hắn ta có chút do dự và đau khổ. Hồi cấp 3, trong mắt hắn ta, Trương Dịch chính là một trò cười, bị hắn ta lợi dụng, trêu chọc, cướp mất bạn gái, còn làm nhục hắn cả một năm. Bây giờ Trương Dịch trong lòng có hận hắn ta hay không, hắn ta cũng không nắm chắc. Nếu đến làm việc dưới trướng Trương Dịch, sau này có bị hắn ngày ngày làm nhục bắt nạt không? Nhưng bây giờ, ngoài việc đi tìm Trương Dịch, hắn ta còn cách nào tốt hơn không? Nghĩ đến ánh mắt Thẩm Lộ Lộ nhìn mình vào buổi sáng, hắn ta liền hoảng sợ. Là một người đàn ông, hắn ta cần kiếm tiền. Tào Kim ngồi trong xe, do dự cả 1 giờ đồng hồ. Cuối cùng hắn ta nghiến răng, quyết định liều mạng. Hắn ta đạp ga, quay đầu lái xe về phía Thịnh Thế. Không còn cách nào khác, hôm qua Trương Dịch bị hắn ta đuổi đi, thậm chí còn không để lại cách liên lạc. Muốn tìm Trương Dịch, chỉ có thể đến Thịnh Thế. Sau 2 giờ lái xe, Tào Kim đến trước cửa tòa nhà trụ sở chính của Thịnh Thế. Ngẩng đầu nhìn tòa nhà cao nhất thành phố Thiên Hải này, cao tới 66 tầng, hơn 200 mét. Trong lòng Tào Kim vô cùng căng thẳng nhưng cũng bắt đầu có chút mong đợi. Nếu tôi có thể đến nơi này làm việc thì tương lai chẳng phải sẽ tươi sáng sao? Trong mắt hắn ta xuất hiện sự nóng bỏng. Thịnh Thế, cả tỉnh Giang Nam không có ai không muốn đến đây làm việc. Hắn ta chỉnh lại bộ vest của mình, sau đó ngẩng đầu ưỡn ngực bước tới. Đến sảnh tập đoàn, lập tức có nhân viên bảo vệ mắt tinh nhìn thấy hắn ta không đeo thẻ công tác, liền đưa tay chặn đường hắn ta. Thưa ông, xin hỏi ông có hẹn trước không? Nhân viên bảo vệ lịch sự nhưng nghiêm túc hỏi. Tào Kim vội vàng nói, là thế này, tôi là bạn của tổng giám đốc các anh, Trương Dịch, tôi đến tìm anh ấy. Nghe xong câu này, vẻ mặt nhân viên bảo vệ lập tức lộ ra vẻ khinh thường. Anh là bạn của tổng giám đốc chúng tôi ư? Ha ha. Hắn ta đưa tay chỉ sang một bên, Tào Kim nhìn theo hướng đó, lập tức thấy một hàng người đang đứng ở góc tường, đang bị mấy nhân viên bảo vệ thẩm vấn. Nhân viên bảo vệ nói với Tào Kim, mỗi ngày đều có rất nhiều người, nói là đồng hương, họ hàng, bạn bè của tổng giám đốc chúng tôi, thậm chí còn có người nói là cháu trai của ông ấy. Những người như vậy, chúng tôi đều sẽ xử lý thật nặng tay. Tào Kim giật mình, vội vàng nói, tôi thực sự là bạn của tổng giám đốc các anh, Trương Dịch, hôm qua anh ấy còn đến nhà tôi cơ, chính anh ấy bảo tôi đến tìm anh ấy. Nhân viên bảo vệ cười lạnh, vâng, sao anh không nói anh ấy là con trai anh luôn đi. Cút ngay cho tôi, đừng ở đây dây dưa nữa, nếu không tôi sẽ trực tiếp đánh anh ra ngoài. Tôi thực sự là bạn của Trương Dịch mà, anh ấy không nói với các anh chuyện của tôi sao? Tào Kim có chút sốt ruột. Nhân viên bảo vệ cũng tức giận, anh bị ngốc à? Cả Thịnh Thế này ai mà không biết, tổng giám đốc của chúng tôi chưa bao giờ đến công ty làm việc. Đến tập đoàn tìm anh ấy còn dám nói anh ấy bảo anh đến, cút ra ngoài. Nói xong liền vung dùi cui bên hông. Tào Kim ngây người nhưng thấy nhân viên bảo vệ sắp động thủ, hắn ta sợ hãi vội vàng chạy ra ngoài. Hắn ta không ngờ, Trương Dịch, tổng giám đốc của tập đoàn này lại chưa bao giờ đến tập đoàn làm việc. Nhưng mà,
tôi lại không có cách liên lạc với anh ấy, đi đâu tìm anh ấy đây? Tào Kim hối hận muốn chết. Hôm qua đuổi người ta đi như vậy, thậm chí còn không để lại cách liên lạc, bây giờ phải làm sao đây? Thấy trời đã tối, hắn ta đành bất lực trở về nhà. Vừa về đến nhà, Thẩm Lộ Lộ nhìn thấy vẻ mặt của hắn ta, biết hắn ta không đi tìm Trương Dịch, lập tức tặng cho hắn ta một cái mặt lạnh tanh. Bảo anh đi tìm Trương Dịch, anh có đi không? Thẩm Lộ Lộ tức giận chất vấn. Anh, vẻ mặt Tào Kim có chút đắng chát, anh ấy không có ở công ty. Hắn ta thậm chí còn chưa vào được cửa Thịnh Thế, đã bị người ta đuổi ra ngoài. Thẩm Lộ Lộ tức giận gõ thìa trong tay, ai bảo anh hôm qua uống chút rượu ngựa vào là ở đó phát điên. Trương Dịch đối xử với chúng ta tốt biết bao. Phát đạt rồi còn không quên đến thăm chúng ta. Còn muốn giới thiệu việc làm cho anh, nhưng anh thì sao? Không những mắng anh ấy, còn đuổi anh ấy đi. Cô tức giận giơ tay phải về phía Tào Kim, thế công việc của anh tìm được chưa? Anh kiếm được tiền chưa? Không có tiền thì anh dựa vào đâu mà nổi giận? Tào Kim bị nói đến mặt đầy xấu hổ, không dám ho hé một tiếng. Trước đây khi hắn ta và Thẩm Lộ Lộ mới ở bên nhau, gia đình còn có chút vốn liếng, cuộc sống cũng coi như không tệ. Nhưng hắn ta lại tham vọng, không muốn ở quê, nhất quyết phải đến thành phố Thiên Hải phát triển. Kết quả là mặc dù sĩ diện mà mua một căn biệt thự ở vùng xa xôi hẻo lánh, còn mua một chiếc xe 30 vạn. Nhưng tiền trả góp nhà, tiền trả góp xe cộng với tiền sinh hoạt gia đình khiến hắn ta phải bận rộn từ sáng đến tối. Hơn nữa trước đây còn khoác lác, bắt Thẩm Lộ Lộ nghỉ việc ở nhà chuyên tâm chăm con, khiến cuộc sống của hắn ta càng khó khăn hơn. Giờ thì mất việc, trả tiền vay còn phải hỏi bố mẹ sắp nghỉ hưu xin tiền dưỡng già của họ. Tào Kim cảm thấy, lúc này mình thực sự thất bại, lại bị Thẩm Lộ Lộ lấy ra so sánh với Trương Dịch, trong lòng vừa tức giận vừa bất lực. Những ngày tiếp theo, Tào Kim như phát điên đi khắp nơi nộp hồ sơ xin việc. Bất kể là công việc cũ của hắn ta hay công việc của các ngành khác, chỉ cần có thể thử, hắn ta đều thử hết. Nhưng đến cuối cùng, nộp cả trăm hồ sơ xin việc, vậy mà không có một hồ sơ nào được thông qua. Ngược lại, một số HR của công ty nhỏ chủ động liên lạc với hắn ta nhưng sau khi hỏi về chế độ lương thưởng thì mức giá mà họ đưa ra là 7-8 nghìn. Tào Kim nhìn thấy mà cười khổ, nước mắt cũng chảy ra. Ở thành phố Thiên Hải, 7-8 nghìn cũng chỉ là mức của sinh viên đại học mới ra trường 1 năm mà thôi. Số tiền này trừ thuế và 5 loại bảo hiểm, đến tay cũng chỉ còn 5-6 nghìn, thậm chí còn không đủ tiền sinh hoạt gia đình. Gần đây, Tào Kim sống ngày càng khó khăn, cả trái tim như muốn nhỏ máu. Người vợ nhỏ xinh đẹp dịu dàng ngày thường nhìn thấy hắn ta cũng chẳng nở một nụ cười. Biết thế ngày trước anh như thế này, tôi đã không nên lấy anh. Thẩm Lộ Lộ tức giận nói. Cô khẽ thở dài, trong lòng lại nhớ đến khuôn mặt tuấn tú nho nhã của Trương Dịch. Nếu ngày trước vẫn luôn ở bên hắn thì bây giờ mình chẳng phải là quý bà tôn quý nhất thành phố Thiên Hải rồi sao? Lúc này, Thẩm Lộ Lộ nhìn người chồng vô dụng, trong lòng cũng đầy hối hận. Tào Kim bất lực ngồi trên ghế sofa cúi đầu, không dám ho hé một tiếng. Cô con gái nhỏ đóa đóa ngây thơ vô tà, thấy ba mẹ có vẻ không ổn, vội cười tút tút tút, chạy đến trước mặt Tào Kim. Cô bé nằm trên đầu gối Tào Kim, cười như một đóa hướng dương đáng yêu. Ba ơi, hôm nay ba đưa con đi công viên vui chơi nhé. Tào Kim nhìn cô con gái đáng yêu của mình, trên mặt nở một nụ cười. Được, đóa đóa muốn đi thì chúng ta đi thôi. Ngay lúc này, sắc mặt Thẩm Lộ Lộ tối sầm lại. Đi cái gì mà đi, bây giờ trong nhà còn tiền đâu. Tiền trả nợ nhà và nợ xe tháng sau cộng lại hơn chục ngàn. Tào Kim ngẩn người, tiền trong nhà đều do Thẩm Lộ Lộ quản, thậm chí hắn ta còn không biết trong thẻ ngân hàng còn bao nhiêu tiền. Đã không còn một xu nào rồi sao? Hắn ta không dám tin hỏi. Lúc hắn ta đi làm, mỗi tháng tiền lương cộng hoa hồng cũng được 20-30 ngàn. Tính toán thế nào cũng phải tiết kiệm được một ít. Thẩm Lộ Lộ nghe vậy, trong mắt lập tức tràn ngập nước mắt. Hừ, anh không phải chủ gia đình nên không biết gạo tiền đắt đỏ. Mỗi tháng tiền trả nợ nhà, nợ xe của chúng ta đều phải 12 ngàn. Những thứ khác cộng lại, tháng nào chẳng phải 20 ngàn là ít nhất. Anh vừa nghỉ việc, lớp yoga tôi đăng ký và lớp học nhảy của Đóa Đóa đều phải hủy bỏ. Bảo anh đi cầu xin Trương Dịch anh lại không chịu, bản thân anh lại không tìm được việc. Ba mẹ con chúng tôi phải sống thế nào đây? Cô nức nở khóc, cuối cùng cắn răng, vỗ vào bụng mình nói, thôi thì phá bỏ đứa thứ hai đi, dù sao chúng ta cũng không nuôi nổi. Tào Kim nghe vậy vội chạy đến quỳ trước mặt Thẩm Lộ Lộ, vợ ơi, em đừng nói nữa. Anh nhất định sẽ nghĩ cách kiếm tiền, nuôi sống ba mẹ con em. Đứa bé này không thể phá bỏ được. Nhà bên, Trương Dịch ngồi trên ghế sofa, nhàn nhã xem vở kịch tình cảm nhân gian này qua camera, từ từ đứng dậy. Đến lúc rồi, lão Trương nhà bên ra sân. Trương Dịch đi từ nhà bên sang, thong thả đi đến trước cửa nhà Tào Kim, sau đó bấm chuông cửa.
Lúc này, Thẩm Lộ Lộ đang ngồi trên ghế sofa khóc, nghe thấy tiếng chuông cửa, mắt cô lập tức sáng lên, sau đó chạy đến. Mở cửa ra, cô nở một nụ cười kinh ngạc. Trương Dịch, thật sự là anh đến rồi. Cô kích động che miệng, trong mắt tràn đầy nước mắt. Trương Dịch nhìn cô với vẻ mặt kỳ lạ, hỏi, sao vậy? Có chuyện gì xảy ra, sao lại khóc lóc thế này? Nhưng khi Tào Kim nghe nói Trương Dịch lại đến, trong lòng vừa mừng vừa lo. Mừng vì Trương Dịch đến, có thể cho hắn ta cơ hội làm việc. Lo là, tại sao Thẩm Lộ Lộ lại vui như vậy? Dù sao thì trước đây Thẩm Lộ Lộ là bạn gái của Trương Dịch, hai người đã từng có một đoạn tình cảm. Bây giờ Tào Kim rất sợ cô bị Trương Dịch cướp mất. Không có gì, chỉ là thấy anh nên vui thôi. Thẩm Lộ Lộ lau nước mắt, trong mắt tràn đầy sự ngạc nhiên. Lúc này nhìn thấy Trương Dịch, cô vui hơn bất kỳ ai. Bản thân cô cũng không hiểu, rốt cuộc là vì Trương Dịch có thể cho Tào Kim công việc, hay đơn giản là cô muốn gặp Trương Dịch. Xin lỗi nhé, lần trước Tào Kim uống hơi nhiều, thái độ với anh không được tốt, anh đừng trách anh ấy nhé. Thẩm Lộ Lộ áy náy nói. Trương Dịch cười xua tay, tôi có phải là người so đo tính toán như vậy không? Chúng ta đều là bạn học cấp 3, cũng là bạn tốt, tôi sẽ không để bụng đâu. Thẩm Lộ Lộ vui vẻ nhường đường, vậy anh mau vào đi. Trương Dịch xách hai cái hộp đi vào. Anh khách sáo quá, sao còn mang đồ đến thế này, thật sự không cần đâu. Thẩm Lộ Lộ ngượng ngùng nói. Chỉ là một ít quà nhỏ không đáng giá thôi, lần trước nghe nói em mang thai, tôi mang đến cho em ít đồ bổ. Đây là yến xào hiệu Simba, nghe nói ăn rất tốt cho cơ thể. Trương Dịch cười nói. Thẩm Lộ Lộ và Tào Kim há hốc mồm nhìn hai cái hộp trong tay Trương Dịch, nhìn là biết rất nặng, bên trong chắc chắn không ít. Cái chính là, họ đã từng nghe nói đến yến xào hiệu Simba. Đó là yến xào tốt nhất thế giới, 1 gam phải bán đến cả ngàn đồng. Trương Dịch xách hai hộp đến, có lẽ trị giá 7-80 ngàn. Không được, đắt quá, chúng tôi không thể nhận. Thẩm Lộ Lộ ngượng ngùng từ chối. Tào Kim cũng đi đến nói với Trương Dịch, đúng vậy, Trương Dịch, thứ này đắt quá. Đắt sao? Không có đâu, trước đây có người tặng tôi lười ăn, để ở nhà cũng lãng phí. Dù sao cũng là để bồi bổ cho Lộ Lộ, em không ăn, chẳng lẽ không nghĩ cho con sao? Trương Dịch trực tiếp đặt yến xào lên bàn trà. Thẩm Lộ Lộ nghe vậy, giả vờ từ chối vài câu rồi không khách sáo nữa. Dù sao đối với Trương Dịch mà nói, đây thực sự là thứ không đáng giá bao nhiêu, khách sáo quá ngược lại còn xa lạ. Đoá Đoá nhìn Trương Dịch, mắt ngây ngốc đầy sao. Chỉ số quyến rũ 150 điểm, không phân biệt độ tuổi. Trong mắt cô bé, Trương Dịch giống như hoàng tử đẹp trai trong phim hoạt hình. Cháu chào chú, cháu tên là Đoá Đoá. Đoá Đoá cười ngọt ngào chạy đến, ngẩng cổ đáng yêu cười với Trương Dịch. Trương Dịch thấy Đoá Đoá, vui vẻ nói, ồ, đây là cháu gái lớn của chú à, trông đáng yêu quá, giống hệt mẹ cháu. Hắn đưa tay bế Đoá Đoá lên, vẻ mặt thân thiết. Thẩm Lộ Lộ thấy vậy cũng rất vui, Đoá Đoá rất thích chú đấy. Ôm một lúc, Thẩm Lộ Lộ sợ làm Trương Dịch mệt, muốn để Đoá Đoá xuống. Nhưng Đoá Đoá ôm chặt lấy cổ Trương Dịch, thế nào cũng không chịu buông tay. Không mà, Đoá Đoá thích chú Trương Dịch, cô bé nũng nịu nói. Thẩm Lộ Lộ bất lực, con bé này, chú Trương Dịch đâu phải là ba con. Trương Dịch ôm Đoá Đoá, mỉm cười, không sao, chú và Đoá Đoá rất hợp nhau, vừa nhìn thấy con là chú thích rồi. Ba người vui vẻ hòa thuận, chỉ có Tào Kim như người ngoài cuộc. Trong lòng hắn ta khó chịu vô cùng nhưng lúc này lại không dám nói gì. Cái đó, Trương Dịch, chuyện lần trước tôi phải xin lỗi anh đừng để bụng nhé. Tào Kim ngượng ngùng nói với Trương Dịch. Trương Dịch độ lượng xua tay, không sao, tôi căn bản không để bụng. Anh cũng vì mất việc nên áp lực lớn thôi, tôi hiểu mà. Thẩm Lộ Lộ tranh thủ nói, Trương Dịch, lần trước anh nói có thể sắp xếp công việc cho Tào Kim, còn tính không? Hai vợ chồng nhìn Trương Dịch với vẻ đầy mong đợi. Trương Dịch ôm bé Đoá Đoá trong lòng, mỉm cười, tất nhiên là tính rồi. Công ty rượu Thịnh Thế ở thành phố Thiên Hải hiện nay đã đứng đầu rồi, đang rất cần người. Nếu Kim Tử muốn đến, tôi rất hoan nghênh. Tào Kim trong lòng vô cùng vui mừng, mặc dù nhìn thấy Trương Dịch ôm con gái mình, vợ mình cũng quá nhiệt tình với hắn, nhưng nếu có thể kiếm được tiền thì gia đình này sẽ trở lại như trước. Hắn ta nghiến răng, nhịn xuống sự khó chịu trong lòng. Trương Dịch, anh có thể sắp xếp cho tôi một công việc gì không? Hắn ta hỏi với vẻ đầy mong đợi. Thẩm Lộ Lộ liếc hắn ta một cái, rồi nói với Trương Dịch, đừng làm khó anh ấy quá, sắp xếp một vị trí tạm ổn là được. Nhưng Trương Dịch lại nghiêm túc lắc đầu. Kim Tử, chúng ta từng là anh em, bây giờ anh cần, sao tôi có thể để anh chịu thiệt được? Thế này nhé, một công ty con của tôi vừa có vị trí tổng giám đốc trống, anh đến đó đi. Thẩm Lộ Lộ vô cùng ngạc nhiên, Tào Kim cũng há hốc mồm, cảm thấy như may mắn từ trên trời rơi xuống. Tổng giám đốc, Trương Dịch, tôi không mơ chứ.
Thẩm Lộ Lộ vui mừng nói. Kim Tử là anh em của tôi yên tâm khi anh ấy làm việc. Nói thật, tôi làm tổng giám đốc này cũng chưa được bao lâu. Cần phải bồi dưỡng đội ngũ của mình. Đây cũng là lý do tôi đến tìm Kim Tử. Chỉ cần anh làm tốt, sau này tôi sẽ trọng dụng anh. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ để anh trở thành người đứng đầu dự án rượu nước. Trương Dịch trịnh trọng nói với Tào Kim. Ngọn lửa trong lòng Tào Kim lập tức bùng cháy. Người đứng đầu dự án rượu nước của Thịnh Thế. Đó là một vị trí mà trước đây hắn ta không dám nghĩ tới. Trước đây khi làm việc cho công ty của Tổng Giám đốc Ngô, hắn ta gặp một nhân viên kinh doanh của Thịnh Thế cũng phải khách sáo. Hắn ta mơ ước được vào làm việc ở Thịnh Thế. Và bây giờ cơ hội đã ở ngay trước mắt, mà lại là Tổng Giám đốc của một công ty con. Thậm chí Tổng Giám đốc tập đoàn còn muốn đề bạt làm người đứng đầu nhóm dự án. Tào Kim kích động đến mức sắp ngất đi. Thẩm Lộ Lộ cũng nhìn Trương Dịch với vẻ sùng bái và biết ơn. Trương Dịch, cảm ơn anh rất nhiều. Em không uống được rượu, xin lấy trà thay rượu để kính anh một ly. Cô vừa nói vừa cầm một tách trà lên đưa cho Trương Dịch. Trương Dịch nhìn cô với vẻ tình cảm, nhẹ nhàng nói, với anh em còn cần khách sáo như vậy sao? Hắn đưa tay nhận lấy tách trà, tự nhiên nắm lấy bàn tay trắng nõn thon thả của Thẩm Lộ Lộ. Tào Kim trợn tròn mắt nhưng lúc này hắn ta không dám lên tiếng, chỉ có thể lặng lẽ chạm vào Thẩm Lộ Lộ dưới gầm bàn. Thẩm Lộ Lộ mới hơi dùng sức rút tay về. Còn Trương Dịch cũng tỏ vẻ bừng tỉnh, dùng việc uống trà để che giấu sự thất thố của mình. Chỉ có điều, sau lần chạm nhau này, ánh mắt Thẩm Lộ Lộ nhìn Trương Dịch đã bắt đầu có thêm chút gì đó khác lạ. Trương Dịch, tối nay ở lại ăn cơm nhé, em sẽ tiếp đãi anh thật tử tế. Thẩm Lộ Lộ nói với Trương Dịch. Tào Kim nhìn hai người đầu mày cuối mắt, trong lòng có chút không vui. Nhưng vừa rồi Trương Dịch đã cho hắn ta một công việc tiền đồ vô lượng, hắn ta cũng không dám nói gì nhiều, chỉ có thể tự an ủi mình, Thẩm Lộ Lộ đã là mẹ của con mình rồi, một ông chủ lớn như Trương Dịch không thể có ý đồ gì với cô ấy được. Nhưng hắn ta vẫn đề nghị, bây giờ mua đồ ăn nấu cơm thì không kịp rồi, hay là chúng ta ra ngoài ăn đi. Trương Dịch nghe vậy thì xua tay. Nơi này hơi xa, ra ngoài rồi về lại đây thì phiền lắm. Hay là gọi đồ ăn ngoài, tôi cũng có thể ở lại lâu hơn một chút. Tào Kim nghe vậy thì thấy có gì đó không ổn. Anh ở đâu vậy? Trương Dịch chỉ tay sang bên cạnh, tôi ở ngay bên cạnh, hôm nay mới chuyển đến. Tào Kim và Thẩm Lộ Lộ trợn tròn mắt. Một người thì đầy vẻ khó tin và sợ hãi, còn người kia thì đầy vẻ phấn khích và mong đợi. Thẩm Lộ Lộ che miệng, trong đầu như có tiếng sấm nổ vang. Anh ấy mua căn nhà bên cạnh nhà tôi sao? Một ông chủ có khối tài sản nghìn tỷ, vậy mà lại đến ở một nơi hẻo lánh như thế này. Có phải vì tôi không? Không được, tôi đã có chồng và con rồi. Cô ấy tỏ ra e thẹn. Còn Tào Kim thì như người mất hồn. Người tình đầu của vợ mình ngày trước, giờ lại chuyển đến ở ngay bên cạnh nhà hắn ta. Nếu người này không phải là Trương Dịch thì chắc chắn hắn ta đã lật mặt ngay tại chỗ rồi. Nhưng bây giờ, hắn ta không có can đảm đó. Tào Kim chỉ biết cười gượng gạo, ha ha. Sao lại chuyển đến nơi này vậy? Đi lại cũng không tiện, đi làm cũng phiền phức. Tôi còn hối hận vì đã mua căn nhà này. Ồ, cũng không có lý do gì đặc biệt, chỉ là lần trước đến đây, tôi thấy môi trường ở đây khá tốt. Sẽ khiến tôi nhìn thấy cảnh đẹp mà tôi thích. Trương Dịch vừa nói vừa nhìn về phía Thẩm Lộ Lộ. Dù sao tôi cũng không cần đi làm mà, ở đâu cũng như nhau thôi. Ra ngoài thì gọi một chiếc trực thăng đến là được. Lời nói của đại gia này khiến Tào Kim và Thẩm Lộ Lộ không biết nói gì. Ngược lại, Đóa Đóa đang treo trên người Trương Dịch thì vui vẻ cọ mặt vào má hắn. Vậy là chú có thể đến chơi với con mỗi ngày rồi phải không? Tốt quá. Tào Kim há hốc mồm, nửa ngày không nói nên lời. Buổi tối hôm đó, bữa cơm hắn ta ăn cũng vừa vui vừa buồn. Đêm ngủ, Thẩm Lộ Lộ cảm thấy hắn ta không ổn, vội hỏi, Tổng Giám đốc Tào, ngày mai anh sẽ là Tổng Giám đốc của công ty con thuộc tập đoàn Thịnh Thế rồi, sao mặt vẫn cứ buồn buồn vậy? Tào Kim nhìn người vợ xinh đẹp của mình, do dự một lúc mới nói ra nỗi nghi ngờ trong lòng. Lộ Lộ, em không thấy chuyện tốt này đến đột ngột quá sao? Trương Dịch tốt bụng như vậy, để anh làm Tổng Giám đốc công ty của hắn. Anh luôn cảm thấy hắn có mục đích gì đó. Thẩm Lộ Lộ nghe vậy thì lập tức bĩu môi. Anh nghĩ gì vậy? Một người lớn như vậy, nếu muốn đối phó với anh thì cần gì phải phiền phức như vậy? Anh này, phải độ lượng lên một chút, học tập Trương Dịch đi. Nhìn người ta xem, bằng tuổi anh mà đã là Tổng Giám đốc có khối tài sản nghìn tỷ rồi. Tào Kim nghe Thẩm Lộ Lộ lại đem mình ra so sánh với Trương Dịch, trong lòng rất khó chịu. Em nói xem hắn có phải là vì em không? Lộ Lộ, khi anh đi làm em nhất định phải cảnh giác. Hắn ta nhắc nhở Thẩm Lộ Lộ. Thẩm Lộ Lộ nghe hắn ta nói vậy thì trong lòng rung động. Trương Dịch, có phải là vì tôi mà đến không? Có phải vì tôi nên mới cho Tào Kim một công việc tốt như vậy không?
Nghĩ đến khuôn mặt điển trai của Trương Dịch và ánh mắt dịu dàng như ánh nắng khi hắn nhìn mình, cùng với việc vô tình chạm tay nhau khi uống trà vào buổi chiều, trong lòng Thẩm Lộ Lộ cũng bắt đầu có chút dao động. Cô lẩm bẩm, anh nói bậy gì vậy? Trương Dịch không phải là người như vậy. Tào Kim gật đầu, cau mày nói, anh cũng nghĩ vậy. Một ông chủ lớn như vậy, muốn tìm người phụ nữ nào mà chẳng được. Em đã sinh Đóa Đóa cho anh rồi, trong bụng còn một đứa nữa. Hắn không đến mức vì một người vợ mà làm chuyện như vậy. Thẩm Lộ Lộ vốn đang đắm chìm trong những tưởng tượng đẹp đẽ. Là một bà mẹ bỉm sữa toàn thời gian, cô vốn thích xem phim Hàn Quốc, cô thích nhất là kiểu cốt truyện tổng tài bá đạo từ bỏ cả thế giới chỉ để có được cô. Nhưng khi nghe Tào Kim nói vậy, cô lập tức phản bác một cách không vui, Tào Tháo còn thích người vợ của người khác cơ mà. Đây chỉ là một câu nói tức giận nhưng khi lọt vào tai Tào Kim, nó khiến hắn ta mất ngủ cả đêm. Ngày hôm sau, Tào Kim dậy từ rất sớm. Trương Dịch đã nói với hắn ta rằng đã sắp xếp ổn thỏa, để hắn ta trực tiếp đến tập đoàn báo cáo. Nghĩ đến chuyện hôm qua bị bảo vệ đuổi ra ngoài, hắn ta nóng lòng muốn đến đó, đường đường chính chính nói với mọi người rằng hắn ta là tổng giám đốc của công ty con thuộc tập đoàn Thịnh Thế. Với sự giúp đỡ của Thẩm Lộ Lộ, hắn ta mặc bộ vest giày da đẹp nhất của mình rồi rời khỏi nhà. Vừa bước ra khỏi cửa, hắn ta đột nhiên nhìn thấy Trương Dịch đang cầm bình tưới nước tưới hoa một cách nhàn nhã trong sân nhà bên cạnh. Thấy Tào Kim, Trương Dịch còn nhiệt tình giơ tay chào. Kim tử, đi làm à? Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa cũng nhiệt tình chào Trương Dịch. Chào buổi sáng, Trương Dịch. Chào buổi sáng, chú Trương. Trương Dịch tươi cười rạng rỡ, chào buổi sáng. Tào Kim nuốt nước bọt, thăm dò hỏi, Trương Dịch, hôm nay anh không đi ra ngoài à? Trương Dịch cười nói, xem tình hình đã, tôi là người không thích đi xa, chỉ đi dạo quanh đây thôi, sang nhà hàng xóm chơi. Đóa Đóa lập tức vỗ tay vui vẻ hét lên, chú ơi, chú đưa Đóa Đóa đi chơi ở công viên hạnh phúc đi. Trương Dịch suy nghĩ một chút, tôi cũng không có việc gì, được không? Hắn nhìn Tào Kim và Thẩm Lộ Lộ hỏi. Tào Kim còn chưa trả lời, Thẩm Lộ Lộ đã đồng ý ngay. Tất nhiên là được rồi, ba của con bé suốt ngày bận làm việc, cũng không có thời gian chơi với con bé. Nếu anh muốn đưa con bé đi chơi thì em còn phải cảm ơn anh nữa. Tào Kim mặt mày buồn bã. Nhưng dù sao thì người ta cũng có ý tốt, trong lòng hắn ta nghi ngờ nhưng không dám nói ra mặt. Vì vậy, từ bây giờ trở đi, Trương Dịch không chỉ là bạn học cấp 3 của hắn ta mà còn là cấp trên của hắn ta. Vì vậy, Tào Kim lái xe đến tập đoàn Thịnh Thế để đi làm. Trương Dịch tiễn Tào Kim đi rồi, đặt bình tưới nước xuống, sau đó đi đến trước mặt Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa. Đóa Đóa vui vẻ chạy đến trước mặt Trương Dịch, ôm lấy chân hắn. Lúc này, Thẩm Lộ Lộ đang đứng dưới ánh nắng mặt trời, mái tóc xoăn nhẹ như rong biển có màu nâu nhạt. Trương Dịch nhìn cô rất táo bạo, mỉm cười nói, buổi sáng nhìn thấy em là anh thấy hoa trong sân không đẹp nữa. Thẩm Lộ Lộ đỏ mặt, nói gì vậy, em đã là bà già rồi. Cô nói vậy nhưng lại vô tình vén một lọn tóc ra sau gáy, để lộ vành tai mỏng và chiếc cổ cao như thiên nga của mình. Trương Dịch cười nói, nếu em là bà già thì trên thế giới này không còn người phụ nữ trẻ đẹp nào nữa. Đột nhiên hắn nhìn Thẩm Lộ Lộ và hét lên, đừng động. Thẩm Lộ Lộ hơi ngạc nhiên, sau đó Trương Dịch đưa tay ra, bàn tay trắng trẻo thon dài từ từ tiến lại gần mặt cô. Trong ánh mắt hoảng loạn của cô, Trương Dịch vuốt lại lọn tóc trước trán cô, sau đó mỉm cười nói, như vậy trông đẹp hơn nhiều. Cảm ơn. Khuôn mặt Thẩm Lộ Lộ ửng hồng, tim đập nhanh hơn. Đúng rồi, chúng ta không phải nói là đi chơi ở công viên hạnh phúc sao? Nếu không có vấn đề gì thì chúng ta xuất phát ngay bây giờ đi. Trương Dịch cười nói. Lúc này Thẩm Lộ Lộ có chút hoảng hốt, trong lòng cô nghi ngờ nghiêm trọng, Trương Dịch chính là vì cô mà đến. Nhưng cô đã kết hôn với Tào Kim nhiều năm, đã có 2 đứa con. Cô rất do dự, chuyện trái đạo đức này thật khó lựa chọn. Lúc này, Đóa Đóa vui vẻ hét lên, được thôi, mẹ ơi, chúng ta đi nhanh thôi, đi muộn thì sẽ rất đông người đấy. Chuyện này không thành vấn đề. Trương Dịch nói xong, trực tiếp lấy điện thoại ra gọi một cuộc điện thoại. Tử Hào, giúp tôi mua hết vé vào cửa công viên hạnh phúc hôm nay trên mạng. Thẩm Lộ Lộ kinh ngạc đến nỗi không ngậm được miệng. Không cần phiền phức như vậy đâu, tốn kém quá. Cô bị cách tiêu tiền tùy ý của Trương Dịch làm cho kinh ngạc. Tất cả vé vào cửa trong một ngày, e rằng ít nhất cũng phải lên đến hàng triệu. Cũng không phải, tôi rất ghét sự đông đúc. Trương Dịch cười nói. Nhưng nếu không có một ai thì lại quá điều hưu. Thẩm Lộ Lộ nói. Trương Dịch suy nghĩ một chút, hình như nói cũng có lý. Vậy thì mua hết đi, sau đó tặng ngẫu nhiên cho một số người đi đường. Thẩm Lộ Lộ. Hôm nay cô ấy cuối cùng cũng được mở rộng tầm mắt, biết thế nào là người giàu có. Sau khi đặt vé xong, Lưu Tử Hào lái chiếc Rolls Royce từ từ tiến đến. Thân xe màu xám bạc, kiểu dáng sang trọng và biểu tượng nữ thần bay trên đầu xe,
từng con ốc vít đều mang hơi thở của tiền bạc. Đi thôi, Trương Dịch cười đi tới, đích thân mở cửa xe cho hai mẹ con. Thẩm Lộ Lộ vô cùng phấn khích, cả đời cô chưa từng ngồi một chiếc xe tốt như vậy. Ngay cả khi kết hôn, cô cũng chỉ thuê một chiếc Bentley trị giá 2-3 triệu làm xe cưới mà thôi. Cô và Đóa Đóa ngồi lên chiếc Rolls Royce, không gian rộng lớn và sang trọng bên trong khiến cô như Lưu Lão Lão tiến vào đại quan viên, nhìn trái ngó phải. Trương Dịch mở tủ lạnh, lấy đồ uống bên trong ra. Bên cạnh còn có rất nhiều đồ ăn nhẹ nhập khẩu đắt tiền, toàn là chữ nước ngoài, đều là chuẩn bị cho Đóa Đóa. Thấy Trương Dịch ân cần chiêu đãi họ như vậy, lại còn trẻ tuổi như vậy đã thành công trong sự nghiệp, Thẩm Lộ Lộ không khỏi cảm khái. Nếu như lúc trước cô chọn Trương Dịch thì bây giờ tất cả những thứ này đều là của cô. Xe rời khỏi khu biệt thự, Đóa Đóa không ngừng ăn đồ ăn nhẹ, ngon quá, cô bé vui mừng khôn xiết. Những món ăn nhẹ này bình thường siêu thị không mua được, vì chúng đều là thực phẩm đặc biệt cung cấp cực kỳ đắt tiền. Vì vậy, khi ăn vào, chúng ngay lập tức đánh bại những món ăn nhẹ mà cô bé thường ăn. Vì vậy, cô bé đã toàn tâm toàn ý lao vào đồ ăn nhẹ, thậm chí còn bỏ mặc Trương Dịch và Thẩm Lộ Lộ sang một bên. Mà đây chính là điều Trương Dịch muốn thấy. Thẩm Lộ Lộ và Trương Dịch ngồi cạnh nhau, cô khép chặt đôi chân thon thả. Không khí trong xe dần trở nên có chút mập mờ. Cảnh tượng này thật giống như một gia đình ba người. Để giảm bớt sự ngượng ngùng, cô cười hỏi, những năm qua anh thực sự rất thành công. Ai mà ngờ được, một nơi nhỏ bé như chúng ta lại có thể xuất hiện một ông chủ lớn như anh. Trương Dịch nghe vậy, cảm thán một câu, đúng vậy, thế giới này có rất nhiều điều bất ngờ. Nhưng mà, em có muốn biết tại sao bây giờ tôi lại giàu có như vậy không? Thẩm Lộ Lộ nghe vậy, tất nhiên là tò mò rồi. Ai cũng muốn biết cách làm giàu, thích nghe những câu chuyện phát tài của những nhân vật huyền thoại, cố gắng tìm ra bí quyết thành công từ đó. Tất nhiên là muốn biết rồi, anh kể cho em nghe nhanh đi. Thẩm Lộ Lộ kích động nói. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười sâu xa, ánh mắt cũng bắt đầu trở nên mơ màng. Tất cả đều phải cảm ơn một người phụ nữ. Lúc đầu vì nghèo, tôi đã không giữ được người phụ nữ mà tôi yêu nhất trong đời. Vì vậy, sau đó tôi thề rằng mình sẽ trở thành một người giàu có, luôn nỗ lực kiếm tiền. Nói đến đây, hắn thở dài. Chỉ tiếc là khi tôi thành danh trở về thì cô ấy đã trở thành vợ của người khác. Em nói xem, đây có phải là tạo hóa trêu ngươi không? Thẩm Lộ Lộ vô cùng kinh ngạc, sau đó trong sự kinh ngạc còn có sự cảm động và vui mừng. Hóa ra, anh ấy làm tất cả những điều này đều là vì tôi sao? Tào Kim lái xe đến tập đoàn Thịnh Thế, nhìn tòa nhà văn phòng khổng lồ trước mặt, hắn ta dần quên đi sự khó chịu trong đầu. Chỉ cần tôi chăm chỉ làm việc, kiếm tiền về, Lộ Lộ vẫn sẽ yêu tôi, gia đình tôi cũng sẽ hạnh phúc. Hắn ta nghĩ đầy hoài bão như vậy. Mặc dù Trương Dịch khiến hắn ta có chút nghi ngờ nhưng công việc trước mắt khiến hắn ta tràn đầy tham vọng. Đây chính là tổng giám đốc công ty con của tập đoàn Thịnh Thế. Trước đây hắn ta nằm mơ cũng không nghĩ tới có một ngày mình có thể ngồi vào vị trí này. Tào Kim chỉnh lại bộ vest của mình, ngẩng đầu sải bước vào tòa nhà. Lần này đối mặt với câu hỏi của bảo vệ, hắn ta ngẩng đầu lên kiêu ngạo nói, tôi là tổng giám đốc mới nhậm chức của Tây Sâm Tử Thủy, hôm nay đến để làm việc. Bảo vệ hỏi qua lễ tân, kết quả nhận được phản hồi đúng là như vậy. Tào Kim đắc ý, dưới sự chào đón của bảo vệ, hắn ta lên lầu. Tây Sâm Tử Thủy là một công ty con có thành tích rất tốt trong ngành rượu Thịnh Thế, trong toàn bộ bộ phận đều thuộc hàng đầu. Tào Kim trước tiên đến phòng nhân sự, sau khi làm thủ tục nhập chức đơn giản, hắn ta được đưa đến chỗ Lục Đạt Khai, phó tổng giám đốc của ngành rượu Thịnh Thế. Lục Đạt Khai sau khi gặp Tào Kim, liền đứng dậy khỏi ghế, nở nụ cười đi tới chủ động bắt tay Tào Kim. Anh chính là Tào Kim phải không? Hoan nghênh, ngành rượu Thịnh Thế chúng tôi có một nhân tài như anh gia nhập, quả thực là như hổ thêm cánh. Sau này công việc bên Tây Sâm sẽ nhờ anh chỉ bảo. Tào Kim được khen quá phát sợ. Lục Đạt Khai chính là một nhân vật lớn có tiếng trong ngành của họ, trước đây đều là thần tượng của Tào Kim. Lục tổng yên tâm, tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Cùng lúc đó, trong lòng hắn ta cũng vô cùng kích động và đắc ý. Ngay cả Lục Đạt Khai cũng đối xử với mình khách sáo như vậy, hẳn là đã nhận được ám chỉ của Trương Dịch. Hừ, sau này ai mới là lão đại của ngành rượu Thịnh Thế, bây giờ còn chưa chắc đâu. Tào Kim đắc ý nghĩ trong lòng. Vậy Lục tổng, tôi đi gặp mọi người trong công ty chúng ta trước đã. Là tổng giám đốc mới nhậm chức, dù sao cũng phải chào hỏi họ một tiếng. Lục Đạt Khai vội vàng nói, được, vậy anh đi làm việc trước đi. Tiễn Tào Kim đi rồi, Lục Đạt Khai thu lại nụ cười trên mặt, trong ánh mắt lóe lên một tia buồn cười. Tào Kim đi theo phòng nhân sự, đi một mạch đến khu vực văn phòng của Tây Sâm Tử Thủy. Lúc này vẫn chưa đến giờ làm việc nhưng trong tòa nhà đã có rất nhiều người đến sớm, chuẩn bị cho công việc một ngày mới. Đây chính là khu vực văn phòng của Tây Sâm Tử Thủy. Phòng nhân sự chỉ vào văn phòng rộng lớn trước mặt giới thiệu với Tào Kim.
Hai người vừa định đi vào, đột nhiên từ phía sau có một người hùng hổ đi tới. Ông ta gần 50 tuổi, tóc đã hơi bạc nhưng bước chân rất vững vàng, sắc mặt cũng vô cùng nghiêm túc, nhìn qua đã biết là một người hành động nhanh nhẹn. Khi nhìn thấy người đó, Tào Kim kinh ngạc chỉ vào ông ta nói, ông Lôi Phúc Minh, ông cũng làm việc ở đây sao? Tào Kim nhận ra vị đại gia trước mặt, Lôi Phúc Minh rất nổi tiếng trong ngành rượu ở thành phố Thiên Hải, trước đây đã từng hợp tác với công ty của họ, một đơn hàng tùy tiện cũng lên đến hàng chục triệu. Lôi Phúc Minh quay đầu lại nhìn hắn ta, nhàn nhạt hỏi, xin hỏi anh là ai? Phòng nhân sự nói với Lôi Phúc Minh, đây là ông Tào Kim, tổng giám đốc Tây Sâm Tử Thủy mà chúng tôi vừa mới tuyển dụng. Phòng nhân sự lại nói với Tào Kim, tổng giám đốc Tào, đây là giám đốc Lôi Phúc Minh, anh hẳn là biết. Tào Kim thấy vị đại gia trong ngành rượu này vẻ mặt vui mừng nhưng sau đó lại nghĩ đến từ hôm nay trở đi ông ta chính là cấp dưới của mình, trong lòng vừa căng thẳng vừa phấn khích. Lôi Phúc Minh hơi nhíu mày, Tào Kim, chưa từng nghe qua. Là một đại gia trong giới rượu, về cơ bản những người có tên tuổi trong ngành này ông ta đều biết. Nhưng cái tên Tào Kim, ông ta lại chưa từng nghe đến. Sắc mặt Tào Kim có chút xấu hổ nhưng phòng nhân sự chỉ cười nhạt, sau này anh sẽ biết, tổng giám đốc Tào, chúng ta vào thôi. Tào Kim gật đầu, đi theo phòng nhân sự vào khu vực văn phòng. Kết quả vừa vào, Tào Kim liền phát hiện ra rất nhiều gương mặt quen thuộc. Trần Hiền, Tôn Chính Kỳ, Thẩm Ngọc, những người này đều là tiền bối trong ngành rượu ở thành phố Thiên Hải. Tây Sâm Tử Thủy chủ yếu đánh vào thị trường nội địa của thành phố Thiên Hải. Những nhân viên bán hàng có thể vào được công ty này, không có ai không phải là những tay già dặn trong ngành ở thành phố Thiên Hải mười mấy, 20 năm. Tất cả các ông chủ trong ngành rượu của toàn thành phố Thiên Hải, họ đều quen biết, cũng ít nhiều sẽ có hợp tác thương mại. Tào Kim làm trong ngành này 4 năm, theo giám đốc Ngô gặp được vài người trong số họ. Chỉ là lúc uống rượu, ký hợp đồng, hắn ta chỉ có thể đứng bên cạnh rót rượu. Bỗng chốc, Tào Kim trở thành lão đại của những ông lớn trong ngành này, cảm giác căng thẳng trong lòng trực tiếp dâng lên tận cổ họng. Mọi người, yên lặng một chút. Phòng nhân sự vỗ tay, cả văn phòng lập tức im lặng, ánh mắt của mọi người đều tập trung vào phòng nhân sự và Tào Kim mới đến. Phòng nhân sự chỉ vào Tào Kim, đây là ông Tào Kim, vừa được trụ sở chính chúng tôi bổ nhiệm làm tổng giám đốc đáng tin cậy của Tây Sâm Tử Thủy. Mọi người hoan nghênh. Một nhóm nhân viên nhìn Tào Kim, thấy hắn ta còn trẻ tuổi, lại là gương mặt mới, đều không nhịn được bàn tán. Người này là ai vậy? Sao chưa từng nghe nói đến? Chẳng lẽ là từ nơi khác điều đến? Ai biết được, lát nữa hỏi thăm xem là thần thánh phương nào. Tào Kim ở trong hoàn cảnh như vậy cũng rất căng thẳng. Trương Dịch thế mà lại để tôi làm tổng giám đốc của một công ty quan trọng như vậy, quả thực là quá coi trọng tôi rồi. Chỉ là, có phải hơi coi trọng tôi quá rồi không? Trong lòng Tào Kim có chút căng thẳng. Nhưng nghĩ đến việc Trương Dịch đã giao trọng trách cho mình, hắn ta nắm chặt tay, thầm thề. Hắn có thể không màng đến chuyện trước đây mà giao trọng trách cho tôi nhất định không thể phụ lòng mong đợi của hắn đối với tôi. Tào Kim hít sâu một hơi, sau đó nói với tất cả nhân viên Tây Sâm, xin chào mọi người, tôi tên là Tào Kim. Tôi cũng đã làm trong ngành rượu hơn 4 năm rồi. Nói đến đây, bên dưới lập tức vang lên một tràng cười. Không phải tiếng cười thiện ý, mà là tiếng cười khinh thường. Tôn Chính Kỳ lười biếng nói, trong bộ phận này, người có kinh nghiệm làm việc ít nhất cũng đã làm 8 năm. Bây giờ mỗi ngày phụ trách giúp chúng ta pha cà phê. Cùng lúc đó, có người cười nói, còn tưởng là một lão làng, xem ra là một kẻ mới vào nghề. Sao lại có thể điều một người như vậy xuống đây? Còn phải hỏi sao, chắc chắn là đi cửa sau rồi. Lúc đó Tào Kim cứng họng nhưng chỉ có thể cố nói hết lời. Sau khi hắn ta nói lắp bắp vài câu, mọi người cũng chỉ vỗ tay thưa thớt. Sau đó phòng nhân sự đưa hắn ta đến văn phòng của mình. Đây là văn phòng được phân cho anh, còn có cả máy tính xách tay. Tổng giám đốc Tào, chúc anh làm việc thuận lợi. Phòng nhân sự cười nói, sau đó quay người rời khỏi văn phòng, rồi đóng cửa văn phòng lại. Văn phòng của hắn ta chỉ cách nhân viên một bức tường và bức tường này còn làm bằng kính. Mặc dù đã được xử lý mờ nhưng hắn ta vẫn cảm thấy mọi cử động của mình đều bị nhìn rõ mồn một. Tào Kim lật đống hợp đồng dày cộp bên cạnh, hít một hơi thật sâu. Tôi nhất định phải làm việc thật tốt, Lộ Lộ và Đóa Đóa vẫn đang chờ tôi, không thể để họ thất vọng. Trương Dịch lái xe Rolls Royce đưa Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa đến công viên giải trí. Lúc này, trước cổng công viên giải trí có rất nhiều người tụ tập, đều đang ồn ào đòi mua vé. Nhưng vì Trương Dịch đã đặt trước toàn bộ vé nên nhân viên công viên giải trí không dám cho một ai vào. Lúc này, Trương Dịch đưa Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa xuống xe. Những người khác nhìn thấy chiếc xe sang giá 4-50 triệu này, đều hướng về phía họ ánh mắt kính sợ và ngưỡng mộ. Đặc biệt là những cô gái đi chơi cùng bạn trai, nhìn thấy Trương Dịch đẹp trai như vậy, lại còn giàu có như vậy, đều hướng về phía Thẩm Lộ Lộ bên cạnh anh ánh mắt ghen tị, hận không thể thay thế cô. Thẩm Lộ Lộ mím môi, rất hưởng thụ đãi ngộ như minh tinh này.
Làm ơn nhường đường. Lưu Tử Hào đi trước mở đường. Khách du lịch trước cổng lập tức không vui, cho các người vào cũng vô dụng. Hôm nay công viên giải trí đã bị người ta bao trọn rồi, các người không vào được đâu. Lưu Tử Hào cười khinh thường, thật khéo, người bao trọn vừa vặn là chúng tôi. Mọi người nghe xong, đều há hốc mồm nhìn ba người Trương Dịch. Là họ sao? Thật sự bao trọn cả công viên giải trí này sao? Oa, giàu thật. Thật là hâm mộ, nhìn trông người ta giỏi giang biết bao. Lòng hư vinh của Thẩm Lộ Lộ được thỏa mãn vô cùng, cả đời này cho dù là lúc làm cô dâu, cô cũng chưa từng được người ta hâm mộ như vậy. Quản lý công viên giải trí vội vàng chạy tới, đích thân đón tiếp Trương Dịch và những người khác. Tổng giám đốc Trương, anh đến rồi sao? Ông ta một mặt nịnh nọt và kích động, có thể đích thân đón tiếp vị khách này là vinh hạnh của ông ta. Phải biết rằng, không phải ai có tiền cũng có thể bao trọn công viên giải trí. Không chỉ phải có tiền, còn phải có địa vị. Trương Dịch đưa Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa vào công viên giải trí, sau đó nói với quản lý, người quá ít cũng không náo nhiệt. Vậy thì thế này, anh giúp tôi sàng lọc một chút. Chọn những người tuổi hơi lớn một chút, dẫn theo con vào, cùng chơi với Đóa Đóa nhà chúng tôi. Khuôn mặt xinh đẹp của Thẩm Lộ Lộ lập tức đỏ bừng. Đóa Đóa nhà chúng tôi, đây là có ý gì? Một ngày trôi qua. Tào Kim ngồi trong văn phòng như ngồi trên đống lửa. Những nhân viên kia căn bản không để anh chàng mới vào nghề này vào mắt. Nhìn vào hợp đồng văn kiện trên bàn, hắn ta chỉ có thể dựa vào kinh nghiệm của mình để xử lý. Còn Trương Dịch lại đưa Thẩm Lộ Lộ và Đóa Đóa đi chơi rất vui vẻ. Sau khi đến công viên giải trí, Trương Dịch lại đưa hai mẹ con họ đến trung tâm thương mại Thịnh Thế, mua quần áo mới cho họ. Thẩm Lộ Lộ vốn không định nhận, dù sao cô cũng cho rằng mình đã là vợ của Tào Kim, quan hệ quá mập mờ với Trương Dịch không tốt lắm. Nhưng Trương Dịch lại nói, chỉ là một số thứ không đáng giá mà thôi, nếu em khách sáo quá, coi như không coi anh là bạn. Thẩm Lộ Lộ nhìn thấy toàn là quần áo của các thương hiệu lớn, chứ không phải đồ trang sức quý giá, sau một hồi do dự, cô mới nhận. Tôi đều là vì công việc của Tào Kim. Đúng vậy. Trong lòng cô tự an ủi mình như vậy. Buổi trưa, Trương Dịch lại đưa hai mẹ con họ đến nhà hàng 3 sao Michelin, ăn một bữa tiệc trị giá hàng trăm ngàn. Đến tối đưa hai mẹ con về nhà, Đóa Đóa vui lắm. Thẩm Lộ Lộ cũng có chút say mê cuộc sống xa hoa này. Cả ngày hôm nay, Tào Kim cơ bản không làm được việc gì, hắn ta phát hiện quy mô kinh doanh của Tây Sâm Tử Nghiệp hoàn toàn không thể so sánh với công ty trước đây của mình, thật sự là một trời một vực. Do mô hình kinh doanh đã rất hoàn thiện, với năng lực của hắn ta cũng không nghĩ ra được phương án cải tiến nào tốt hơn. Vì vậy, cả ngày cơ bản chỉ ngồi ở đó. Nhưng hắn ta luôn cảm thấy những ông lớn trong ngành trong văn phòng đang nhìn chằm chằm mình, còn phải giả vờ cầm hợp đồng lên xem. Cả ngày trôi qua, hắn ta cảm thấy đau lưng mỏi vai rất khó chịu. Cái ghế giống như có đinh vậy, khiến hắn ta không ngồi yên được. Cuối cùng cũng đến giờ tan làm nhưng không một nhân viên nào đi, vẫn đang ở đó miệt mài tăng ca. Vì vậy, Tào Kim chỉ có thể tiếp tục giả vờ. Mãi đến 9 giờ tối, hắn ta mới lê thân thể mệt mỏi về nhà. Vừa đến cửa nhà, hắn ta đã nghe thấy bên trong truyền đến tiếng cười nói vui vẻ. Hắn ta mở cửa phòng bước vào thì thấy Trương Dịch và vợ hắn ta đang chơi trò chơi với Đóa Đóa. Ba người ngồi trên thảm, trông rất vui vẻ, giống như một gia đình. Trong lòng Tào Kim dâng lên cơn ghen tuông nhưng lại không dám nổi giận. Lúc này, Trương Dịch rất tự giác đứng dậy, Kim tử về rồi à, mau ngồi đi. Tào Kim trợn tròn mắt. Đây là nhà tôi. Ồ, xin lỗi nhé, tôi suýt quên mất. Anh đã về rồi, vậy tôi về nhà trước vậy. Trương Dịch rất tự giác định đi. Nhưng Đóa Đóa lại tỏ ra không nỡ, chú Trương Dịch, chú định đi rồi sao? Chúng ta còn chưa ghép xong bức tranh ghép hình mà. Thẩm Lộ Lộ vội vàng nói, Đóa Đóa ngoan, chú đã chơi với chúng ta cả ngày rồi, cũng cần nghỉ ngơi. Trương Dịch cười nhìn cô bé dễ thương kia, Đóa Đóa chơi với ba trước đi, ngày mai chú lại đến chơi với con nhé. Đóa Đóa tỏ ra không nỡ, tiễn Trương Dịch rời đi. Tào Kim có chút choáng váng. Vất vả cả ngày, công việc mệt mỏi như vậy, vốn định về nhà hưởng chút hơi ấm gia đình. Nhưng vừa về đến nơi, lại phát hiện nhà mình sắp thành của người khác rồi. Vừa nãy Thẩm Lộ Lộ nhìn Trương Dịch, ánh mắt như thể hắn ta mới là chồng cô ấy vậy. Ngay cả Đóa Đóa cũng thân thiết với Trương Dịch như vậy. Cái này. Sau khi Trương Dịch rời đi, Tào Kim rất tức giận ngồi phịch xuống ghế sofa. Nấu cơm chưa? Tôi sắp chết đói rồi. Hắn ta lạnh lùng nói. Biểu cảm của Thẩm Lộ Lộ có chút ngượng ngùng. Cái đó, chúng ta gọi đồ ăn ngoài nhé. Buổi tối bọn em đã ăn cùng nhau rồi, quên nấu cho anh. Đóa Đóa cũng rất vui vẻ nói, buổi tối chúng con ăn tôm hùm đất. Ngon lắm, chú Trương Dịch tốt thật, chú ấy còn nói lần sau chúng ta lại đi. Tào Kim đột nhiên cười lạnh. Ha ha, không có việc gì mà lại nhiệt tình, không phải gian thì cũng là trộm,
ai biết hắn ta có chủ ý gì. Nghe câu này, trong lòng Thẩm Lộ Lộ lập tức hoảng loạn. Bởi vì nhìn biểu hiện của Trương Dịch hôm nay, chắc chắn là hắn vẫn còn tình cảm với cô. Không ai thực sự ngốc cả, phụ nữ rất nhạy cảm với chuyện tình cảm. Nhưng cô không muốn vạch trần, cũng không muốn để Tào Kim biết. Cứ như vậy mà hưởng thụ tình yêu thầm lặng của người giàu nhất thiên hải dành cho mình, không phải rất tốt sao? Đây chính là tư cách mà chỉ nữ chính trong phim Hàn mới có thể sở hữu. Có một hiệp sĩ mãi mãi âm thầm bảo vệ mình, chỉ nghĩ đến thôi cũng thấy phấn khích. Cô không kìm được mà giải thích thay cho Trương Dịch, người đang thầm thương trộm nhớ mình, anh đừng nói bậy. Trương Dịch tốt bụng lo cho anh công việc, sao anh còn vu oan cho người ta? Ngay cả Đóa Đóa nghe thấy lời Tào Kim nói cũng chu môi, chú Trương Dịch đối xử với Đóa Đóa rất tốt. Đưa Đóa Đóa đi chơi, còn mời Đóa Đóa ăn sô cô la, tôm hùm đất, ba không được nói xấu chú Trương Dịch. Thấy hai mẹ con liên thủ chỉ trích mình, Tào Kim kinh ngạc trợn tròn mắt. Tối hôm đó, Tào Kim và Thẩm Lộ Lộ lại cãi nhau vài câu. Nhưng cuối cùng, vẫn là hắn ta xin lỗi để kết thúc. Dù sao thì mặc dù hắn ta nghi ngờ Trương Dịch có ý đồ xấu với vợ mình nhưng hắn ta không có bất kỳ bằng chứng nào. Hơn nữa, bây giờ hắn ta rất cần công việc này, chỉ cần làm việc chăm chỉ là được. Kiếm được tiền rồi, có thể để họ chống lại sự cám dỗ của tiền bạc. Tào Kim nghĩ như vậy. Bây giờ ngoài việc liều mạng kiếm tiền, hắn ta không còn cách nào khác để cạnh tranh với Trương Dịch. À không, ngay cả khi liều mạng kiếm tiền, hắn ta vẫn không phải là đối thủ của Trương Dịch. Nhưng bây giờ ngoài công việc, hắn ta không làm được gì khác. Hắn ta nghiến răng tiếp tục làm công việc như vậy. Nhưng dần dần, tình hình cũng ngày càng tệ hơn. Lúc đầu còn có thể giả vờ làm việc trong văn phòng nhưng khi những kẻ già đời mang vấn đề đến để hắn ta giải quyết thì hắn ta không còn cách nào. Làm lãnh đạo lớn, cần có đầu óc, thủ đoạn và quan hệ. Hắn ta không có thứ nào trong ba thứ này. Xảy ra mâu thuẫn với các công ty khác, hắn ta thậm chí còn không có số điện thoại của tổng giám đốc đối phương, người ta cũng không nhận ra hắn ta. Dần dần, Lôi Phúc Minh và những người khác cũng không còn hy vọng gì ở hắn ta nữa. Mỗi ngày gặp mặt, ánh mắt nhìn hắn ta đều là sự coi thường từ tận đáy lòng. Tào Kim rất ấm ức nhưng hắn ta cũng không thể phát tác. Một ngày nọ, Lôi Phúc Minh cầm một chồng đơn xin thanh toán chi phí đến văn phòng của Tào Kim, trực tiếp hùng hổ hỏi, Tào Tổng, tại sao anh lại trả lại đơn xin thanh toán của mấy nhân viên trong tổ chúng tôi? Tào Kim thấy Lôi Phúc Minh thì trong lòng đã hoảng hốt. Mặc dù chức vụ của hắn ta cao hơn Lôi Phúc Minh nhưng công ty bán hàng thì giám đốc bán hàng mới là cha thật sự, ngay cả tổng giám đốc cũng phải nịnh nọt. Hắn ta vội vàng cười nói, Lôi Tổng, anh đừng vội, tôi xem một chút. Hắn ta vội vàng cầm đơn xin thanh toán lật xem, sau đó khóe miệng nở nụ cười. Vừa hay nhân cơ hội này, vừa hay lập uy với Lôi Phúc Minh, cũng để mọi người trong công ty biết sự lợi hại của hắn ta. Hắn ta cau mày, khoanh tay đặt trên bàn, nói với Lôi Phúc Minh, Lôi Tổng à, tôi phải nói anh rồi, công ty có quy định rõ ràng về việc thanh toán chi phí của nhân viên bán hàng. Tiền đi công tác của mỗi người mỗi tháng phải kiểm soát trong vòng 3.000 đồng. Vài người anh nói đây đều vượt quá tiêu chuẩn nghiêm trọng. Ai ngờ Lôi Phúc Minh nghe Tào Kim nói xong thì vẻ mặt như nhìn đứa trẻ 3 tuổi, hừ hừ, cười lạnh 2 tiếng. Tào Tổng, anh mới làm nghề này ngày đầu à? Bây giờ lấy quy chế ra nói chuyện với tôi. Chẳng lẽ anh không biết chi phí thanh toán có thể được phê duyệt đặc biệt sao? Tào Kim nuốt nước bọt, vẻ mặt nghiêm túc nói, tôi chỉ làm việc theo đúng quy định. Nói bậy, Lôi Phúc Minh quát lớn. Mỗi tháng phòng ban này của tôi cung cấp cho công ty lợi nhuận hơn 200.000. Là phòng ban kiếm tiền nhiều nhất của Tây Sâm, chúng tôi kiếm tiền từ đâu? Đều dựa vào nhân viên bán hàng ngày đêm chạy việc, uống từng chai rượu một. Nếu hoàn toàn theo tiêu chuẩn để thanh toán chi phí thì họ phải tự bỏ ra bao nhiêu? Chỉ những khoản này thôi, vẫn còn cân nhắc đến việc anh mới nhậm chức, nhiều chi phí tiếp khách họ đều tự bỏ tiền túi. Tào Kim bị Lôi Phúc Minh mắng trong lòng cũng tức giận nhưng hắn ta lại không dám phản bác. Bởi vì Lôi Phúc Minh nói đúng, phòng ban của hắn ta là phòng ban có khả năng sinh lời mạnh nhất. Được, Lôi Tổng, anh đừng kích động, tôi cũng mới nhậm chức, không hiểu rõ tình hình. Vậy thì, những khoản thanh toán này tôi đều phê duyệt cho nhé. Tào Kim thấy mọi người trong văn phòng đều nhìn sang, vội vàng đồng ý phê duyệt chi phí, muốn nhanh chóng kết thúc chuyện này. Lôi Phúc Minh khinh thường liếc hắn ta một cái, rồi mới quay người rời đi. Thứ gì thế này, cái gì cũng không phải. Nhân viên trong văn phòng thấy cảnh này, nhìn nhau, đều lộ ra nụ cười đầy ẩn ý. Không có kim cương thì đừng nhận đồ sứ, chỉ có chút bản lĩnh này mà cũng đến làm sếp của chúng ta. Chậc, chỉ là kẻ dựa vào quan hệ thôi. Một nữ nhân viên bán hàng bưng cốc trà thì thầm với mấy người, tôi nghe nói, vị Tào Tổng này, vợ hắn ta và tổng giám đốc của chúng ta có quan hệ mờ ám. Thật sao? Mắt một đám người đều sáng lên ánh hào hứng hóng hớt. Chứ còn gì nữa, nếu không thì các người nói xem,
Loại người như hắn ta dựa vào đâu mà có thể làm sếp của chúng ta? Cô nói phải có bằng chứng chứ. Hừ hừ, các người tin hay không thì tùy, dù sao thì tôi nghe nói như vậy. Bên này Tào Kim vội vàng xử lý xong vấn đề đơn xin thanh toán, thở phào nhẹ nhõm. Nhưng chưa kịp để hắn ta thư giãn bao lâu thì nhân viên phòng tài chính ở dưới lầu đã lên. Tào tổng, lô đơn xin thanh toán này có vấn đề khi kiểm tra. Rõ ràng là đã vượt quá tiêu chuẩn rất nghiêm trọng, chúng tôi không thể thông qua. Vu Hội Đào phụ trách kiểm tra chi phí nói với Tào Kim. Tào Kim nhìn nữ nhân viên tài chính này, cau mày hỏi, đây là được phê duyệt đặc biệt thì cô hiểu chứ? Vu Hội Đào gật đầu nhưng lại nhìn Tào Kim với vẻ ngạc nhiên, Tào tổng, mỗi tháng phê duyệt đặc biệt cũng có hạn mức. Hạn mức của tháng này đã hết, nếu anh còn muốn phê duyệt đặc biệt thì phải đi tìm phó tổng giám đốc để phê duyệt thêm một lần nữa mới được. Tào Kim trợn tròn mắt. Vậy thì các cô cầm đi để Lục tổng ký tên là được chứ? Vu Hội Đào cười sâu xa, xin lỗi, đây không phải là công việc của phòng tài chính chúng tôi không thể vượt quyền thay thế. Nói xong, cô ta vung đuôi ngựa của mình, quay người bỏ đi một cách tiêu sái. Tào Kim cảm thấy da đầu mình tê dại. Hắn ta nhìn Lôi Phúc Minh trong văn phòng lớn, nuốt nước bọt, lại không dám để hắn ta đi làm chuyện này. Không còn cách nào khác, hắn ta chỉ có thể tự ôm một chồng đơn xin thanh toán, đích thân chạy đi tìm Lục Đạt Khai. Nhân viên trong công ty thấy dáng vẻ hớt hải của hắn ta, đều cười phá lên. Ha ha ha, một tổng giám đốc mà lại đi làm chuyện của nhân viên cấp thấp, ôi, thật là mất mặt. Xem ra chắc chắn là không có uy tín trong công ty, ngay cả cấp dưới cũng không sai khiến được. Tào Kim đương nhiên nghe thấy những lời này, mặt đỏ bừng nhưng lại không có cách nào. Hắn ta đúng là không sai khiến được nhân viên cấp dưới, bởi vì năng lực của từng người đều mạnh hơn hắn ta. Hôm kia hắn ta bảo một nhân viên giúp hắn ta di chuyển bàn làm việc, đối phương trực tiếp buông một câu, không rảnh, anh tìm người khác đi. Hắn ta thậm chí còn không dám nổi giận, chỉ đành tự xắn tay áo làm việc cả buổi. Tôi làm tổng giám đốc này rốt cuộc có tác dụng gì? Lúc này, Tào Kim đã cảm thấy chán ghét công việc này. Lúc này, Trương Dịch đang ở nhà Tào Kim, chơi trò chơi với Đóa Đóa. Đóa Đóa à, con có biết nếu muốn đập vỡ một thứ gì đó, trước tiên phải làm gì không? Đóa Đóa chớp chớp đôi mắt to, tại sao lại phải đập vỡ đồ đạc? Đập vỡ rồi thì sao? Ha ha, tất nhiên là vì đó là thứ đồ xấu rồi, đập vỡ rồi mới khiến người ta thấy vui. Ồ, Đóa Đóa hiểu rồi, vậy phải làm thế nào? Muốn đập vỡ một thứ gì đó, trước tiên phải nâng nó lên thật cao. Sau đó bốp, một tiếng, nó sẽ vỡ tan tành. Đây gọi là nâng đỡ để giết, con đã học được chưa? Sau khi Trương Dịch chuyển đến nhà bên cạnh nhà Tào Kim, ngày nào hắn cũng đến nhà hắn ta để giúp hắn ta chăm sóc vợ con. Bản thân Thẩm Lộ Lộ từng có một thời gian tình cảm với Trương Dịch, giờ thấy Trương Dịch trở nên đẹp trai, phong độ hơn, lại còn giàu có. Trong lòng cô không tránh khỏi nảy sinh một số suy nghĩ. Lúc đầu, những suy nghĩ này rất mơ hồ, chỉ là những ảo tưởng mà bất kỳ người phụ nữ nào cũng có. Nhưng lâu ngày sinh tình, từ khi Tào Kim vào làm việc ở Tây Sâm, ngày nào cũng bận rộn đến rất muộn mới về. Ngay cả cuối tuần, hắn ta cũng có thể phải tăng ca xử lý một lượng lớn công việc. Lúc này, Trương Dịch có thể ở bên cạnh cô, lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn cô. Mặc dù về mặt lý trí, Thẩm Lộ Lộ nhắc nhở bản thân không được vượt quá giới hạn, nhưng Trương Dịch lại liên tục thử thách giới hạn của cô. Lúc đầu, khi ra ngoài, Trương Dịch đều dẫn theo hai mẹ con cô. Sau đó, Trương Dịch mới riêng rủ Thẩm Lộ Lộ đi xem phim hoặc đi mua sắm. Lý do của hắn rất đầy đủ, Kim Tử là anh em tốt của tôi, anh ấy làm việc vất vả như vậy, đều là vì tập đoàn của chúng ta. Là anh em và là ông chủ, về tình về lý tôi đều phải giúp anh ấy chăm sóc em. Lý do này nói ra thì có lý cũng có không. Nhưng Thẩm Lộ Lộ chỉ cần một cái cớ để tự an ủi bản thân. Vì vậy, nửa đẩy nửa xuôi, cũng vì trong lòng cô đơn nên cô đã đi cùng Trương Dịch. Sau đó, trong khoảng thời gian này, cô đã được hưởng mọi thứ xa hoa nhất trong cuộc đời. Mặc váy giá trị lên đến hàng triệu, ra vào những nơi cao cấp của giới thượng lưu. Uống rượu vang đỏ ủ lâu năm hảo hạng, ăn thịt bò Kobe của Đại Hòa Quốc trị giá hàng chục nghìn tệ. Cô đột nhiên cảm thấy hơn 20 năm qua của mình đều sống vô ích. Lộ Lộ, cảm ơn em đã có thể ở bên anh. Trương Dịch ngồi trên ban công của khách sạn 5 sao, cùng Thẩm Lộ Lộ ăn những món ăn hảo hạng, hắn chân thành nói với Thẩm Lộ Lộ. Thẩm Lộ Lộ mặc chiếc váy dạ hội thiên nga đen đắt tiền, vừa mới làm tóc đẹp, bên cạnh còn đặt một ly rượu vang đỏ trị giá hàng triệu. Phụ nữ mang thai vốn không được uống rượu nhưng khi biết giá tiền, cô vẫn không nhịn được mà yêu cầu nếm thử. Sau khi nghe Trương Dịch nói, Thẩm Lộ Lộ cảm kích nói, làm gì có chứ. Em đều nhờ phúc của anh, mới có thể được hưởng nhiều thứ tốt như vậy mà trước đây chưa từng được hưởng. Không, em sẽ không hiểu được, có thể như bây giờ, cùng em yên tĩnh dùng bữa tối,
Trong lòng anh vui biết bao. Trương Dịch cười. 10 năm rồi, anh chưa từng quên em. Mỗi đêm nhắm mắt lại, hình ảnh và nụ cười của em cứ quanh quẩn trước mắt anh. Thẩm Lộ Lộ có chút hoảng loạn. Trương Dịch, anh đừng nói như vậy. Là em có lỗi với anh. Không, em không cần xin lỗi. Đều là lỗi của anh vô dụng, không thể giữ em ở bên cạnh anh. Trương Dịch cười khổ một tiếng, nhưng anh không ngờ, khi anh thành công trở về, muốn ôm em vào lòng thì em đã là vợ của người khác rồi. Trái tim Thẩm Lộ Lộ đập loạn xạ, lúc này trong bụng cô còn có đứa con 3 tháng tuổi, cũng có nghĩa là cô đã 3 tháng không gần gũi với chồng. Lúc này, cô đặc biệt dễ động lòng. Em có biết không, trong 10 năm qua, không có người phụ nữ nào có thể bước vào trái tim anh. Anh vẫn luôn chờ đợi ngày được gặp lại em. Anh không cầu mong gì khác, chỉ cần được nhẹ nhàng chạm vào đầu ngón tay em, anh đã thỏa mãn rồi. Hắn vừa nói vừa đưa tay ra nhẹ nhàng nắm lấy mu bàn tay Thẩm Lộ Lộ. Thẩm Lộ Lộ mặt đỏ ửng, có chút do dự nhưng không giãy giụa. Nếu có thể được ôm em như trước kia, đối với anh mà nói còn quý giá hơn bất cứ thứ gì. Hắn tiến lại gần, từ từ ôm Thẩm Lộ Lộ vào lòng. Tim Thẩm Lộ Lộ đập nhanh, mặt đỏ bừng. Cảm nhận được mùi đàn ông trưởng thành quyến rũ trên người Trương Dịch, cô không kháng cự. Trước kia thật tốt biết bao, chúng ta nằm trên bãi cỏ, cùng nhau đếm sao đếm trăng. Thật muốn được cùng em ôn lại cảnh tượng lúc đó. Trương Dịch ôm Thẩm Lộ Lộ, sau đó bế cô đến chiếc giường lớn ngoài trời bên cạnh. Tim Thẩm Lộ Lộ đập thình thịch. Lý trí trong lòng cô kêu gào không được như vậy nhưng tình cảm lại mách bảo cô, chỉ ôm một cái thì không sao đâu. Trương Dịch đưa tay ra, từ phía sau ôm lấy cô, chặt chẽ ôm cô vào lòng mình. Hắn áp sát vào tai Thẩm Lộ Lộ, đột nhiên cắn lấy dái tai cô. Em vẫn đẹp như vậy, anh không có ý nghĩ gì khác, chỉ muốn chạm vào cơ thể em. Cách một lớp quần áo, hai trái tim vẫn còn khoảng cách. Anh chỉ cọ sát một chút thôi. Anh chỉ vào nghỉ một lát. Sau đó, anh Trương Dịch chính nhân quân tử, không có bất kỳ ý nghĩ gì với Thẩm Lộ Lộ, cứ thế từng bước tiến hành. Anh ấy yêu tôi như vậy, coi như báo đáp anh ấy một lần cũng không sao chứ. Thẩm Lộ Lộ nghĩ như vậy. Công việc của Tào Kim ngày càng không như ý. Ánh mắt cấp dưới nhìn hắn ta đều tràn đầy sự thờ ơ và khinh thường, căn bản không coi hắn ta là lãnh đạo. Trên thương trường, nếu không có đủ năng lực thì không xứng ngồi vào vị trí cao, nếu không thì cũng giống như bị đẩy lên đống lửa để nướng. Nhiều người đều khao khát mình có thể gặp may mắn, ngồi vào vị trí quản lý cấp cao, nhưng không xứng với vị trí, thực ra là một điều rất đáng sợ. Tào Kim thậm chí còn không làm được một kẻ vô dụng chỉ biết qua ngày. Hay là mình chọn nghỉ việc đi, không làm tổng giám đốc, làm một nhân viên bình thường cũng được, Trương Dịch chắc sẽ không bạc đãi mình. Tào Kim nghĩ như vậy. Hắn ta trở về nhà, nói cho Thẩm Lộ Lộ biết suy nghĩ trong lòng mình. Gần đây, thái độ của Thẩm Lộ Lộ đối với hắn ta rõ ràng đã tốt hơn rất nhiều. Mỗi ngày đều thay đổi cách nấu những món ăn ngon cho hắn ta, trên mặt nở nụ cười nhiều hơn, khí sắc cũng trở nên rất hồng hào. Tào Kim rất vui, cho rằng đó là vì quan hệ gia đình của họ trở nên hòa thuận hơn. Vị trí tổng giám đốc của Tây Sâm anh không làm được. Kinh nghiệm hiện tại của anh còn quá ít, cũng không thể điều khiển được công việc này. Hơn nữa còn quá mệt, mỗi ngày đều phải tăng ca đến nửa đêm, cuối tuần cũng rất ít khi được nghỉ. Thậm chí còn không có thời gian ở bên em. Tào Kim thành thật nói với Thẩm Lộ Lộ. Nhưng sau khi nghe xong câu này, sắc mặt Thẩm Lộ Lộ lập tức trở nên đầy thất vọng. Tào Kim, sao anh có thể nghĩ như vậy chứ? Đây chính là tổng giám đốc đó, anh xem, đây là tiền lương tháng này của anh. Thẩm Lộ Lộ lấy điện thoại ra, thẻ lương của Tào Kim nằm trong tay cô. Tiền lương cộng với tiền hoa hồng, tháng này anh đã kiếm được 100.000. Đây chính là số tiền mà trước kia anh phải mất 3-4 tháng mới kiếm được. Cơ hội tốt như vậy, người khác tranh nhau còn không đến lượt. Bây giờ anh còn không hài lòng điều gì nữa. Có cơ hội tốt như vậy mà không biết trân trọng, lại muốn đi làm nhân viên quèn. Thẩm Lộ Lộ có chút trách móc nói. Tào Kim câm nín. Đúng vậy, công việc tốt như vậy, một tháng có thể kiếm được 10 vạn. Bây giờ giá trị của đàn ông không phải là xem khả năng kiếm tiền sao. Nếu hắn ta không làm tổng giám đốc, đi làm nhân viên quèn thì chính là tự mình sa ngã. Anh sẽ suy nghĩ lại thật kỹ. Hắn ta chỉ có thể nói như vậy. Không phải suy nghĩ lại thật kỹ, mà là nhất định phải tiếp tục làm. Vì gia đình của chúng ta, còn có đứa bé trong bụng em sắp chào đời, anh phải cố gắng lên. Thẩm Lộ Lộ sờ bụng nói với hắn ta. Tào Kim chán nản. Gần đây, rõ ràng hắn ta đã có được một công việc tổng giám đốc, lương cao đãi ngộ tốt, mỗi người biết hắn ta có công việc mới đều chúc mừng hắn ta đã thành công. Nhưng chỉ có chính hắn ta mới biết, hắn ta sống trong công ty không được như ý đến mức nào. Trên danh nghĩa là tổng giám đốc nhưng trên thực tế không một ai trong toàn công ty coi hắn ta ra gì. Nhưng sau khi trở về nhà, người vợ đang mang thai và chăm con khuyên giải một hồi, hắn ta lại rất bất lực. Ngày hôm sau,
Tào Kim lại đến công ty. Vừa đến, hắn ta đã nghe thấy trong văn phòng truyền đến một trận quát tháo giận dữ. Tất cả các người hãy nhớ cho tôi, Tào Kim là anh em của Tổng Giám đốc Trương Dịch, là Tổng Giám đốc Trương Dịch đích thân bổ nhiệm đến đây làm Tổng Giám đốc. Ai dám không phục hắn ta thì chính là chống đối Tổng Giám đốc Trương Dịch. Nếu các người bức ép hắn ta đi thì tất cả các người cút hết cho tôi. Tào Kim vừa nghe thấy giọng nói này, lập tức chạy đến xem. Chỉ thấy Phó Tổng Giám đốc của Thịnh Thế Tử nghiệp Lục Đạt Khai đang ở công ty Tây Sâm Tử nghiệp mắng mỏ nhân viên. Tất cả nhân viên khi đối mặt với Lục Đạt Khai đều giống như chuột thấy mèo, đầu cũng không dám ngẩng lên. Thấy Tào Kim đến, trên mặt Lục Đạt Khai mới lộ ra nụ cười. Tiểu Tào à, công việc này cậu cứ làm tốt đi. Tôi biết, lúc đầu cậu đi làm có một số người nghi ngờ nhưng không sao. Cậu là anh em tốt của Tổng Giám đốc Trương, anh ấy tin tưởng cậu thì tôi cũng tin tưởng cậu. Sau này cậu nhất định có thể đạt được thành tích. Tào Kim cảm động đến nỗi nước mắt chảy ròng ròng. Không ngờ rằng những ấm ức mà hắn ta phải chịu ở đây, Trương Dịch đều biết. Hơn nữa còn để Lục Đạt Khai đến giúp hắn ta chống lưng. Chỉ cần suy nghĩ một chút thì biết chắc chắn là Thẩm Lộ Lộ đã mách nhỏ với Trương Dịch. Tào Kim nhìn những nhân viên ngoan ngoãn này, trong lòng có chút nhẹ nhõm, nhưng lại có chút không thoải mái. Trương Dịch làm như vậy thì làm sao hắn ta có thể giáng chức được? Làm cấp trên của họ đã khó khăn như vậy, nếu ngang cấp với họ thì không bị bắt nạt chết sao? Lục Đạt Khai lại nói thêm vài câu, bày tỏ lập trường, sau đó rời đi. Những người khác nhìn Tào Kim, không nói gì, quay người đi làm việc của mình. Tào Kim cảm kích sự tin tưởng và giúp đỡ của Trương Dịch đối với mình, thế sẽ làm nên một thành tích. Vì vậy, hắn ta càng làm việc liều mạng hơn, mỗi ngày đều làm việc muộn hơn bình thường. Thậm chí cả ngày nghỉ cuối tuần cũng chủ động đến tăng ca. Bận đến mức hắn ta thậm chí không có thời gian gặp vợ và con gái, vì mỗi lần hắn ta về, vợ và con gái đã ngủ say. Kể từ đó, thực sự không còn ai dám sắc mặt với Tào Kim nữa. Nhưng những người đó đương nhiên có cách của họ. Tào Kim anh không có bản lĩnh, dựa vào quan hệ để áp bức chúng tôi, vậy thì chúng tôi không thèm để ý đến anh là được chứ. Những nhân viên lâu năm này, vì vậy bắt đầu xử lý lạnh nhạt vấn đề này. Có người lựa chọn làm việc chậm chạp, thậm chí có người vì không nuốt trôi cục tức này, trực tiếp xin nghỉ phép dài hạn. Trước mặt Tào Kim, họ không còn hành động gì nữa, nhưng sau lưng vì căm hận Tào Kim, chuyện bát quái của hắn ta truyền khắp nơi. Tào Kim dựa vào vợ để lên chức, thật là không biết xấu hổ. Anh họ tôi làm quản lý ở khách sạn Tây London, tận mắt nhìn thấy Tổng Giám đốc Trương và vợ hắn ta đi thuê phòng. Ôi, chuyện này thì là gì chứ? Nghe nói vợ hắn ta đã mang thai 3 tháng rồi, đứa bé có phải của hắn ta hay không thì ai mà biết được. Chuyện trên trời không có gì không lọt xuống đất. Tào Kim không thể không nghe thấy một lời nào ở công ty. Có một lần hắn ta đi vệ sinh, nghe thấy bên ngoài có phụ nữ đang buôn chuyện. Những lời này lọt vào tai, cả người Tào Kim như muốn nổ tung. Chuyện của Trương Dịch và Thẩm Lộ Lộ hắn ta vẫn luôn lo lắng, chỉ là không dám nghĩ đến mà thôi. Bởi vì hắn ta vẫn không thể nhẫn tâm từ bỏ công việc hào nhoáng và đãi ngộ cực tốt mà Trương Dịch đã cho hắn ta. Nhưng, tự lừa dối bản thân thì được, nhưng khi người khác bắt đầu bàn tán thì không thể tiếp tục tự lừa mình dối người nữa. Trương Dịch, hắn muốn chơi vợ tôi. Tào Kim toàn thân toát mồ hôi, người run rẩy nghĩ. Không, không thể nào, hắn muốn loại phụ nữ nào mà không có, Lộ Lộ tuy xinh đẹp. Nhưng với điều kiện hiện tại của hắn, phụ nữ tốt hơn Lộ Lộ gấp trăm lần hắn đều có thể tùy ý có được. Không đến mức vì cô ấy mà phải tốn công tốn sức như vậy. Ngay lúc hắn ta nghĩ như vậy, trong đầu lại vang lên một giọng nói khác. Lúc trước khi anh cướp bạn gái của hắn, tại sao còn phải dùng khăn tay dính máu trinh của cô ấy để làm nhục hắn? Tất nhiên là vì như vậy sẽ sướng hơn. Người có quyền có thế làm việc gì cần gì nhiều lý do như vậy, đều chỉ là để bản thân sướng mà thôi. Giống như lúc trước anh nhìn thấy hắn là sẽ đánh hắn một trận, không cần lý do. Biết đâu vợ anh trong mắt hắn cũng chỉ là một món đồ chơi, chơi chán thì vứt đi. Dù tốt hay xấu, dù sao cũng chỉ là sản phẩm dùng một lần. Tào Kim đầu đầy mồ hôi. Giọng nói vừa rồi chính là tiếng nói từ sâu trong nội tâm của hắn ta. Mặc dù bây giờ hắn ta không còn là tên côn đồ nhỏ đó nữa, nhưng bản chất của hắn ta chỉ bị che giấu đi, chứ không hề biến mất hoàn toàn. Trương Dịch hắn ta muốn chơi vợ tôi, để trả thù tôi sao? Lúc này Tào Kim mới bừng tỉnh, mặt đầy mồ hôi. Hắn ta đã sớm có nghi ngờ như vậy rồi, từ lần đầu tiên Trương Dịch đến nhà hắn ta, ánh mắt nhìn Thẩm Lộ Lộ không bình thường. Từ việc hắn nhanh chóng chuyển đến sống bên cạnh nhà họ, từ việc hắn hàng ngày chạy đến nhà hắn ta, từ việc hắn và Thẩm Lộ Lộ vô tình chạm vào cơ thể nhau. Đầu Tào Kim nổ tung, cơn tức giận khiến mắt hắn ta đỏ ngầu. Đây chẳng phải là mục đích của anh sao? Hắn ta xông ra khỏi nhà vệ sinh, chạy đến dùng nước lạnh dội mạnh vào đầu mình, để bản thân bình tĩnh lại. Lúc này, điện thoại trong túi đột nhiên reo lên, là Lục Đạt Khai gọi đến.
Này, tiểu Tào à, công ty chúng ta cần sang châu Âu mua một lô rượu vang, phải cử người sang đó xem xét trước. Công ty định cử cậu đi, cậu chuẩn bị cho tốt đi, ngày mai lên đường. Chuyến này phải 1 tháng mới về được, đừng quên dọn dẹp hết đồ đạc. Gân xanh trên mặt Tào Kim nổi lên. Công tác ở châu Âu 1 tháng, bây giờ Trương Dịch mỗi ngày đều có thể chạy đến nhà mình, nếu mình lại đi thêm 1 tháng nữa thì còn ra thể thống gì. Được, tôi biết rồi. Tào Kim nghiến răng cúp điện thoại, sau đó mặt mày u ám đi xuống lầu, lái xe về nhà. Bây giờ vẫn còn sớm, chưa đến giờ tan tầm, chắc chắn họ không đoán được tôi sẽ về nhà. Tôi về ngay bây giờ, xem lúc tôi không có nhà, rốt cuộc họ đang làm gì. Tào Kim nghĩ như vậy trong lòng. Rất nhanh, hắn ta đã lái xe đến khu biệt thự, sau đó dừng xe đi bộ về nhà mình. Khi đến bên ngoài sân, hắn ta nhìn thấy một cảnh tượng khiến hắn ta mất hết lý trí. Thẩm Lộ Lộ ngồi trên xích đu, Trương Dịch quỳ một chân trước mặt cô, tay áp vào bụng cô. Con chúng ta sau này nếu là con trai thì đặt tên là Hạo Vũ, nếu là con gái thì đặt tên là Tử Tuyền được không? Thẩm Lộ Lộ gật đầu dịu dàng, em nghe anh. Trương Dịch nhìn về phía Đóa Đóa, ánh mắt không thể nhận ra liếc về phía này, cười hỏi, Đóa Đóa, con thấy tên ba đặt có hay không? Đóa Đóa gật đầu mạnh, Đóa Đóa nghe lời bố. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, Tào Kim vốn đã tức giận đến mất lý trí, lúc này hoàn toàn mất hết lý trí. Đồ gian phu phụ. Hắn ta gầm lên một tiếng, trực tiếp xông tới với vẻ hung hăng. Trương Dịch nhìn thấy Tào Kim, vẻ mặt kinh ngạc. Kim Tử, anh, sao anh lại đến đây? Thẩm Lộ Lộ thấy Tào Kim hung hăng xông tới, cũng ngơ ngác nói, Tào Kim, anh làm sao vậy? Tào Kim cười lạnh nhìn hai người, gầm lên, có phải tôi đến không đúng lúc, làm hỏng chuyện tốt của hai người không? Nói xong, hắn ta đấm thẳng vào Trương Dịch. Trương Dịch vẻ mặt khó hiểu. Kim Tử, sao anh đột nhiên phát điên vậy? Ai chọc anh thế? Hắn nhẹ nhàng né người, cú đấm của Tào Kim liền đánh hụt. Đóa Đóa sợ hãi oa, một tiếng rồi khóc òa lên. Còn Thẩm Lộ Lộ thì mặt mày tái mét, còn tưởng rằng chuyện của cô và Trương Dịch đã bại lộ. Cô vội vàng chạy tới ngăn Tào Kim lại, anh đừng đánh anh ấy. Tào Kim cười lạnh nhìn Thẩm Lộ Lộ, đồ đàn bà lẳng lơ, còn mặt mũi cản tôi. Chát, hắn ta vung tay phải, tát thẳng vào mặt Thẩm Lộ Lộ một cái. Thẩm Lộ Lộ không kịp đề phòng, cả người bị hắn ta tát ngã xuống đất, đầu đập vào con đường giải đá cuội. Đừng, trong bụng em còn có con. Thẩm Lộ Lộ yếu ớt ôm lấy bụng. Tào Kim đã mất hết lý trí, đứa bé này rốt cuộc là của ai? Cho rằng mình bị phản bội, Tào Kim tức giận không kiềm chế được, lại đá mạnh vào bụng Thẩm Lộ Lộ 2 cái. Lúc này, Trương Dịch với vẻ mặt lạnh lùng xông tới, chỉ một cú đấm vào bụng Tào Kim, khiến hắn ta đau đớn đến chết đi sống lại, trong nháy mắt mất đi khả năng chiến đấu. Lúc này, Đóa Đóa sợ hãi khóc mãi không thôi, dưới váy Thẩm Lộ Lộ, một vũng máu từ từ chảy ra. Trương Dịch hít một hơi thật sâu, không màng máu làm bẩn bộ quần áo trị giá hàng chục vạn của mình, bế cô lên rồi chạy ra chiếc Rolls Royce bên ngoài. Vài giờ sau, Thẩm Lộ Lộ nằm trên giường bệnh trong bệnh viện. Trương Dịch ngồi bên cạnh cô, gọt cho cô một quả táo, lại cẩn thận cắt thành từng miếng nhỏ, dùng nĩa đưa đến bên miệng cô. Anh không ngờ hắn ta lại tàn nhẫn như vậy. Trương Dịch thở dài nói. Thẩm Lộ Lộ không ăn miếng táo đó, nước mắt không ngừng chảy xuống. Tào Kim hắn ta chính là một con súc sinh. Hắn ta thậm chí còn giết cả đứa con ruột của mình, hắn ta không phải là người. Trương Dịch gật đầu, đúng vậy, anh cũng không ngờ hắn ta lại làm như vậy. Có lẽ là áp lực công việc quá lớn nên đã hiểu lầm chúng ta có quan hệ gì đó. Thẩm Lộ Lộ nhìn Trương Dịch, có vẻ như đây cũng không phải là hiểu lầm nhỉ. Trương Dịch búng tay về phía bên ngoài, lập tức có một luật sư đi tới, đưa cho hắn một tập tài liệu. Đây là đơn kiện, hắn ta đã gây ra tổn hại cho em và đứa bé, đủ để kết án rồi. Tuy nhiên, xử lý thế nào, anh vẫn tôn trọng ý kiến của em. Trương Dịch nói xong liền nhét bút vào lòng bàn tay Thẩm Lộ Lộ, chỉ cho cô chỗ cần ký. Thẩm Lộ Lộ ngơ ngác nhìn Trương Dịch. Cô đột nhiên hỏi, Trương Dịch, nếu hắn ta và em ly hôn, em và con thì sao? Cô đã làm bà nội trợ quá lâu, nếu không có chồng, cô không biết nửa đời sau của mình sẽ sống như thế nào, huống chi còn phải nuôi một đứa trẻ. Vì vậy, khi nhìn Trương Dịch, cô tràn đầy hy vọng. Trương Dịch nắm lấy tay cô, động viên, yên tâm đi, sau này anh sẽ nuôi em và con. Sau khi nhận được lời đảm bảo của Trương Dịch, Thẩm Lộ Lộ cảm động rơi nước mắt, cô gật đầu thật mạnh. Vâng, em hiểu rồi. Sau đó, cô không chút do dự ký vào đơn kiện, tiện tay ký luôn đơn ly hôn. Những việc tiếp theo đều do người của Trương Dịch sắp xếp ổn thỏa. Luật sư phụ trách vụ án này là Chu Lập Quân, kẻ chỉ biết tiền chứ không biết người, chỉ cần có tiền là có thể không cần lương tâm. Sau một hồi thao tác của hắn ta, Tào Kim vì tội cố ý gây thương tích, tình tiết nghiêm trọng,
trực tiếp bị tuyên án 5 năm tù giam. Tào Kim vào tù, người nhà tuy chạy trọt khắp nơi tốn không ít tiền nhưng cũng không có tác dụng gì. Bởi vì có người còn nhiều tiền hơn họ đã sắp xếp mọi thứ trước rồi. Ngày đầu tiên vào tù, Tào Kim đã được các bạn tù nhiệt tình tiếp đón. Này, nghe nói mày rất dũng cảm à, đến đây, để tao xem thử. Đánh phụ nữ thì giỏi lắm, không biết đánh nhau với đàn ông thì thế nào. Da thịt mịn màng, tao thích, hê hê, cùng nhau thảo luận về triết học nào. Mùa thu, thời điểm hoa cúc nở rộ. Sau nửa tháng bị tra tấn không phải con người, một ngày nọ, Tào Kim nhận được tin trong phòng giam, có người đến thăm. Hắn ta còn tưởng là ba mẹ mình đến nên tràn đầy hy vọng đi tới. Nhưng không ngờ, người từ từ ngồi xuống trước mặt hắn ta không phải là ba mẹ hắn ta, mà là kẻ đã cướp vợ con hắn ta, khiến hắn ta đội mũ xanh, Trương Dịch. Trương Dịch, mày còn dám xuất hiện trước mặt tao. Tào Kim tức giận đập bàn, lúc này hắn ta đã cạo chọc đầu, trông vô cùng tiều tụy, mặt mày dữ tợn như ác quỷ bò ra từ địa ngục. Nhưng Trương Dịch lại không hề để ý mà bình tĩnh bắt chéo chân. Tào Kim, tất cả những điều này đều do mày tự chuốc lấy, tao không ép mày. Nếu mày trân trọng công việc tao cho mày, có lẽ bây giờ mày vẫn sống tốt. Trương Dịch thản nhiên nói. Mày nói bậy, công việc đó chính là một cái bẫy, mày muốn dụ tao đi để rồi giở trò với vợ tao. Tào Kim tức giận gào lên, mày không phải là người. Nhìn thấy Tào Kim điên cuồng, Trương Dịch cười, cười rất vui vẻ. Tao không phải người sao, mày nói ngược rồi đấy. Mười mấy năm trước, vị trí của chúng ta phải đổi cho nhau. Lúc đó mày đối xử với tao thế nào, sao, mày quên rồi à? Hay là mày thực sự cho rằng tao quên rồi? Hắn nhìn thẳng vào mắt Tào Kim, ánh mắt sắc bén chất vấn. Tào Kim ngẩn người. Chuyện của mười mấy năm trước, những năm gần đây hắn ta thường lấy ra để khoe khoang với bạn bè, chế giễu Trương Dịch là kẻ bại trận năm xưa, đó chính là niềm vui lớn nhất của hắn ta. Đặc biệt là lúc ném chiếc khăn tay dính máu trinh của Thẩm Lộ Lộ vào mặt hắn, ép hắn phải ngửi, đó chính là chuyện khiến Tào Kim đắc ý nhất trong đời. Ai mà ngờ được, quân tử báo thù, 10 năm chưa muộn, mà người báo thù thực sự đã trở về. Không phải anh đã nói, chuyện đã lâu như vậy rồi, anh đã quên hết rồi sao? Tào Kim run rẩy nói. Ha ha, quên, sao tôi có thể quên được chứ, cả đời này tôi cũng không thể quên được. Trong mắt Trương Dịch tràn đầy sự sung sướng trả thù. Gặp anh lần đầu tiên, tôi đã nhận ra anh rồi, thật muốn tự tay giết chết anh. Có một điều anh nói đúng, đó chính là từ đầu đến cuối, mọi chuyện đều do tôi sắp xếp. Tôi không chỉ muốn anh phải tan cửa nát nhà, mà còn muốn anh phải ngồi tù, để anh phải hỏng bét cả đời. Mọi chuyện đều là Trương Dịch đã sớm lên kế hoạch. Hắn muốn hủy hoại Tào Kim một cách triệt để, không để lại chút gì. Cướp đi vợ con của hắn ta, khiến hắn ta phải ngồi tù, sau đó cả nửa đời còn lại đều phải mang theo vết nhơ. Ha ha, ha ha ha. Tào Kim nghe lời Trương Dịch nói, đột nhiên cười như điên, cười đến chảy cả nước mắt. Mày quá tàn nhẫn, mày thật sự quá tàn nhẫn. Trước kia tao tuy tàn nhẫn với mày nhưng cũng chưa từng dồn mày vào đường cùng. Trương Dịch cười híp mắt nhìn hắn ta, tao là người thích trả ơn, có ơn giọt nước, báo đáp bằng suối nguồn. Tất nhiên phải trả gấp 10, gấp trăm lần rồi. À đúng rồi, đừng vội tuyệt vọng, màn kịch chính vẫn chưa đến đâu. Hắn ta vừa nói vừa cầm một chiếc cặp tài liệu từ dưới lên, lấy ra một tờ giấy đưa cho Tào Kim. Ở đây có một thứ hay ho, mày xem thử. Tào Kim cúi đầu nhìn thì ra là một bản báo cáo giám định DNA. Trên đó ghi hắn ta và một dãy ký hiệu, độ trùng khớp DNA lên đến 99,99%, xác định quan hệ là cha con. Cái này, đây là cái gì? Tào Kim đột nhiên lao về phía tấm kính ngăn cách giữa hai người, gào lên hỏi. Trương Dịch nhìn hắn ta với vẻ buồn cười, trong lòng mày không phải đã có câu trả lời rồi sao? Đây chính là đứa con trong bụng Thẩm Lộ Lộ bị mày đích thân giết chết, bản báo cáo giám định DNA của mày. Nó là con ruột của mày, là đứa con trai chưa chào đời của mày, bị Tào Kim mày đá chết từng cú một. Không, không phải sự thật. Tào Kim đau đớn hét lớn. Vẻ mất bình tĩnh của hắn ta khiến mấy cảnh sát đều ngoái đầu nhìn nhưng họ đã được Trương Dịch dặn dò trước, không được can thiệp. Nó là con hoang của mày và Thẩm Lộ Lộ. Không phải con trai tao, tao đã nghe thấy cuộc nói chuyện của hai người, mày còn nói, để nó gọi mày là bố. Tào Kim chỉ vào Trương Dịch quát lớn. Trương Dịch nhún vai, đúng vậy, tao đã bàn bạc với Lộ Lộ rồi. Để hai đứa trẻ nhận tao làm cha đỡ đầu. Không được sao, trong đầu Tào Kim như có tiếng sấm nổ. Hắn ta hiểu rồi, hiểu hết rồi, mọi chuyện đều là Trương Dịch sắp xếp. Mà hắn ta lại vì nóng giận mà tự tay đánh chết con mình. Trương Dịch, mày thật tàn nhẫn, mày lại hại chết con tao, nó mới chỉ 3 tháng tuổi. Tào Kim vừa khóc vừa chỉ trích Trương Dịch. Trương Dịch nghe vậy, thở dài đầy tiếc nuối.
Cái này mày không thể trách tao được, bởi vì tao cũng không ngờ mày lại điên cuồng đến mức đánh thẳng vào bụng Thẩm Lộ Lộ, mày mới là hung thủ giết người. Nhưng tao cũng thừa nhận, mọi chuyện đều do tao mà ra. Nhưng xét cho cùng, tất cả đều là do mày mà ra. Đây chính là cái giá mày phải trả cho những gì đã làm với tao năm xưa. Trương Dịch đứng dậy, chỉ vào Tào Kim mắng chửi một cách tàn nhẫn. Khuôn mặt hắn tràn đầy sự hả hê. Bao nhiêu năm qua, một cái gai cắm trong lòng hắn cuối cùng cũng có thể biến mất, hắn vui mừng như chảy hội. Đúng rồi, tao còn có quà tặng mày nữa. Hắn rút từ trong túi ra một chiếc quần lót ren màu tím nhét vào khe hở dưới gầm bàn. Tao đã thực sự làm với vợ mày, không chỉ một lần. Đây là của vợ mày, nguyên bản, cô ấy tặng tao như vật định tình. Nhưng mày ở trong này đáng thương quá, để lại cho mày giải khuây vậy. Dù rằng có thể sau khi ra ngoài mày sẽ không thích phụ nữ nữa. Tào Kim điên cuồng lao vào tấm kính, Trương Dịch, mày sẽ không chết tử tế. Ha ha ha, nói hay lắm, mong là lời mày nói thành sự thật. Nhưng mà nói lời cay độc thì phải có thực lực đã. Trương Dịch cười khẩy khinh thường. Đúng rồi, sau khi mày ra tù sẽ ngạc nhiên lắm khi phát hiện ra mình đã trở thành người nổi tiếng. Bởi vì trong thời gian này, tao đã dùng năng lực của mình, mời rất nhiều nữ quyền đại V truyền bá rộng rãi hành vi của mày. Bây giờ phụ nữ khắp cả nước đều biết mày rồi. Đợi đến khi mày ra tù, tao sẽ để họ tuyên truyền rầm rộ. Để mọi người đều biết, mày là một kẻ bạo hành gia đình, đánh đến mức sảy thai đứa con 3 tháng tuổi của mình. Trương Dịch cười vô cùng vui vẻ. Trong khuôn mặt dữ tợn chảy nước miếng như dã thú của Tào Kim, hắn tươi cười hành lễ theo kiểu quân đội mà Tào Kim từng thích nhất. Thật khó coi, kẻ bại trận. Nói xong, hắn ung dung rời khỏi nhà tù trong tiếng gào thét tuyệt vọng của Tào Kim. Trương Dịch được giám thị nhà tù vô cùng cung kính tiễn ra ngoài. Tào Kim là người thân yêu nhất của tôi, là anh em ruột thịt. Sau này ở trong này còn phải làm phiền ông nhiều. Trương Dịch nói với giám thị nhà tù. Giám thị nhà tù đương nhiên hiểu ý của Trương Dịch, cười xã giao, tổng giám đốc Trương cứ yên tâm. Hắn ta ở đây, tôi nhất định sẽ sắp xếp cho hắn ta rõ ràng. Trương Dịch nhếch mép, nói nhỏ, người anh em này của tôi, rất thích đàn ông cường tráng dũng mãnh. Ông cứ yên tâm, ở đây chúng tôi cái gì cũng không có nhưng đàn ông đói khát thì nhiều vô kể. Giám thị nhà tù mỉm cười. Trương Dịch gật đầu, tôi vẫn nghe nói rằng thức ăn của tù nhân ở đây quá tệ, tôi rất đau lòng. Tôi định quyên góp 10 triệu, nhưng tôi cũng là người ngoài nghề, không biết cách vận hành tiền như thế nào, vậy làm phiền ông nhiều hơn. Mắt giám thị nhà tù sáng lên nhưng vội vàng nói, không được, sao có thể để ông tốn kém như vậy. Đây đều là tội phạm, chúng đến đây là để chịu tội, cần gì phải cân nhắc đến chúng. Đối với Trương Dịch, giám thị nhà tù này không dám tỏ ra kiêu ngạo chút nào. Ai mà không biết rằng tập đoàn Thịnh Thế bây giờ là cục cưng của Viên Chí Quốc. Trương Dịch giả vờ tức giận, ông nói vậy là không đúng, tù nhân cũng có nhân quyền chứ. Chúng ta cần phải đảm bảo cuộc sống vật chất cơ bản của họ. Nếu ông còn từ chối nữa thì sẽ làm tổn thương tấm lòng tốt của tôi. Giám thị nhà tù mới cười nói, đã như vậy, nếu Tổng Giám đốc Trương đã có lòng như vậy, tôi xin thay mặt những tên này cảm ơn ông. Doanh nghiệp không thể trực tiếp quyên góp cho cơ quan chính quyền, trừ khi là tổ chức từ thiện, nhưng quyên góp cho tù nhân thì lại khác. Còn về số tiền này cuối cùng sẽ vào tay ai, chẳng phải tùy thuộc vào người đi chi tiêu sao. Trương Dịch dùng 10 triệu này để lo liệu cho cuộc sống trong tù 5 năm sau của Tào Kim. Nhất định sẽ khiến hắn ta sống rất tuyệt vời. Còn đối với giám thị nhà tù, chỉ là việc nhấc tay nhấc chân, lại có thể bám vào cành cao là người giàu nhất thiên hải, sao lại không vui chứ. Sau khi rời khỏi nhà tù, Lưu Tử Hào lái xe đợi bên ngoài. Thấy Trương Dịch đi tới, hắn ta vội vàng mở cửa xe cho Trương Dịch, công tử. Những việc tôi bảo anh sắp xếp, anh đã sắp xếp xong chưa? Trương Dịch ngồi ở ghế sau xe sang trọng, nhàn nhạt hỏi. Lưu Tử Hào gật đầu, yên tâm đi, đã sắp xếp xong hết rồi. Anh xem để tôi qua xử lý hay anh đích thân nói chuyện với cô ta. Trương Dịch nghĩ đến khuôn mặt ngây thơ và trong sáng của Thẩm Lộ Lộ, khẽ cười, không có quá nhiều cảm xúc phức tạp. Dù sao cũng là quen biết một thời gian, hơn nữa, vợ chồng một đêm cũng là ân tình trăm ngày. Cô ta cũng khá chặt, hay là đích thân tiễn cô ta một đoạn vậy. Lưu Tử Hào lái xe đưa Trương Dịch đến trước cửa nhà Tào Kim. Lúc này, căn biệt thự nhỏ trông còn khá khang trang đã mất đi vẻ hào nhoáng ngày nào, thêm vài phần tiêu điều. Vụ ly hôn của Tào Kim và Thẩm Lộ Lộ là do Trương Dịch giao cho Chu Lập Quân phụ trách, không chỉ giúp Thẩm Lộ Lộ giành được một khoản tiền bồi thường lớn mà ngay cả căn biệt thự này cũng trở thành tài sản cá nhân của Thẩm Lộ Lộ. Trương Dịch bước xuống xe, chậm rãi đi về phía sân nhỏ. Hắn mở cánh cổng rào của sân, liền thấy từ trong nhà có một bóng dáng nhỏ nhắn đáng yêu chạy thình thịch ra. Ba, Đóa Đóa vội vã chạy đến, rồi trực tiếp lao vào người Trương Dịch, ôm chặt lấy chân hắn. Cuối cùng ba cũng về rồi. Đôi mắt to tròn tràn đầy sự bất an và tin tưởng.
Hôm đó nhìn thấy Tào Kim như phát điên đánh Thẩm Lộ Lộ, đã gây ra một cú sốc lớn đối với tâm hồn non nớt của Đóa Đóa. Mặc dù cô bé còn rất nhỏ nhưng không có nghĩa là không hiểu chuyện. Khi biết đứa em trai trong bụng mẹ không còn nữa, trong lòng cô bé cũng vô cùng căm hận Tào Kim. Vì vậy, sự phụ thuộc của cô bé đối với người ba nuôi Trương Dịch cũng sâu sắc hơn. Trương Dịch bế Đóa Đóa lên, xoa xoa mũi nhỏ của cô bé, cười hỏi, mẹ đâu? Đóa Đóa vội chỉ tay về phía sau, mẹ ở đằng kia. Trương Dịch theo ánh mắt của Đóa Đóa nhìn lại, Thẩm Lộ Lộ mặc một chiếc áo len cổ lọ màu trắng, quần ngủ rộng thùng thình, sắc mặt hơi tái nhợt đứng ở cửa nhìn hai người. Chúng ta đi thôi. Trương Dịch mỉm cười, đi đến trước mặt Thẩm Lộ Lộ. Đóa Đóa, con vào nhà chơi một lát, mẹ có chuyện muốn bàn với ba. Thẩm Lộ Lộ nói xong, vô thức cảm thấy có gì đó không ổn, vội đỏ mặt sửa lại, là ba nuôi. Đóa Đóa bĩu môi tỏ vẻ không vui, không mà, Đóa Đóa muốn ở cùng ba. Trương Dịch cười, vội dỗ dành, Đóa Đóa ngoan vào nhà chơi một lát đi. Chờ lát nữa ba sẽ đưa con đi ăn đồ ngon. Nghe Trương Dịch nhắc đến đồ ăn ngon, mắt Đóa Đóa sáng lên, lúc này mới vội vàng gật đầu. Ba nhất định phải giữ lời nhé. Cô bé cẩn thận nhắc nhở. Tất nhiên rồi. Trương Dịch nhìn cô bé đáng yêu cũng cười. Đóa Đóa trở về nhà, bên ngoài chỉ còn lại Trương Dịch và Thẩm Lộ Lộ. Hai người đi đến giữa sân, ngồi xuống chiếc ghế bên cạnh xích đu. Thẩm Lộ Lộ nhìn Trương Dịch, trong lòng vừa lo lắng vừa mong đợi. Trương Dịch, bây giờ em phải làm sao đây? Cô nhìn Trương Dịch, lo lắng hỏi. Trương Dịch cười nhạt, rồi khẽ thở dài. Nói ra thì chuyện này đều do anh, không kiềm chế được tình cảm của mình với em. Nhưng anh không ngờ Tào Kim lại điên cuồng như vậy. Bây giờ vì hiểu lầm của chúng ta, khiến anh ta phải ngồi tù, còn khiến em mất đi đứa con. Vì vậy, anh không còn mặt mũi nào để đối mặt với em nữa. Thẩm Lộ Lộ nghe vậy vội nắm lấy tay Trương Dịch nói, không, không phải lỗi của anh. Sai lầm đều do Tào Kim, là anh ta hại chết con mình, anh không cần tự trách đâu. Trương Dịch lắc đầu, Lộ Lộ, em không cần an ủi anh như vậy, trong lòng anh hiểu rõ mình đã làm gì. Hơn nữa anh cũng không thể tiếp tục đối mặt với em và Đóa Đóa với bộ mặt này được. Hắn nhìn Thẩm Lộ Lộ, vẻ mặt tiếc nuối nói, nhưng em yên tâm, anh đã hứa với em sẽ chăm sóc tốt cho em và Đóa Đóa, nhất định sẽ làm được. Mắt Thẩm Lộ Lộ sáng lên, vui mừng nói, thật sao, vậy chúng ta. Cô mím môi, trong lòng xuất hiện một chút mong đợi. Mặc dù bị tên xúc sinh Tào Kim đánh đến mức sảy thai nhưng may mắn là sau khi hai người ly hôn, cô có cơ hội được gả cho Trương Dịch. Như vậy chẳng phải là họa vô đơn chí sao? Nhưng Trương Dịch lại lấy một thẻ ngân hàng từ trong túi ra, đặt vào lòng bàn tay Thẩm Lộ Lộ. Đây là 10 triệu, đủ để em và Đóa Đóa sống cả đời không lo ăn mặc rồi. Cũng coi như là anh đền bù cho hai mẹ con một chút. Thẩm Lộ Lộ ngây người nhìn thẻ ngân hàng trong tay. 10 triệu, đây không nghi ngờ gì là một khoản tiền khổng lồ. Nhưng trong lòng cô vẫn mang theo chút tiếc nuối, bởi vì lời nói này của Trương Dịch chính là không có ý định cưới cô. Trong nháy mắt, cảm xúc mất mát tràn ngập trong lòng. Nước mắt không kìm được chảy ra khỏi mắt cô, một tay nắm chặt lấy thẻ ngân hàng, tay kia che miệng nức nở. Hu hu, em còn tưởng anh muốn cưới em chứ. Trương Dịch, người em thực sự yêu vẫn luôn là anh mà, Thẩm Lộ Lộ tủi thân nói. Trương Dịch nghe vậy thì cười, đúng vậy, vậy thì tại sao lúc đầu em lại vì tiền mà theo Tào Kim? Thẩm Lộ Lộ nhất thời nghẹn lời, đó, lúc đó còn trẻ không hiểu chuyện. Đúng vậy, anh cũng không trách em, Trương Dịch nhàn nhạt nói. Nhưng có những chuyện, một khi đã bỏ lỡ thì sẽ không có cơ hội quay đầu. Thẩm Lộ Lộ vô cùng hối hận, nếu như lúc đầu không phải vì mình ham hư vinh, bị thế lực tiền bạc của Tào Kim hấp dẫn, thì lúc này cô hẳn là phu nhân của người giàu nhất thành phố Thiên Hải. Nghĩ đến đây, nước mắt không kìm được chảy ra khỏi mắt cô. Trương Dịch thấy vậy, đưa tay vỗ nhẹ vào lưng cô. Đừng quá đau lòng, em còn trẻ, vẫn còn cơ hội để bắt đầu lại. Có số tiền này, dù đi đâu em cũng là một tiểu phú bà rồi, nên vui vẻ mới phải. Thẩm Lộ Lộ vừa khóc vừa gật đầu, em biết mà, hu hu. Mặc dù cô rất mong Trương Dịch có thể không màng quá khứ mà cưới cô nhưng Thẩm Lộ Lộ cũng không phải là một người phụ nữ ngu ngốc. Cô hiểu rằng, Trương Dịch sở dĩ ngủ với cô, đối xử tốt với cô như vậy, không chỉ vì trước đây hai người từng có một đoạn tình cảm, mà còn vì hắn muốn trả thù Tào Kim. Chỉ là người phụ nữ đang trong cơn say tình, đầu óc đều là bong bóng màu hồng, cô thà đắm chìm trong lời nói dối tự lừa dối bản thân, cũng không muốn đối mặt với sự thật. Đúng vậy, Trương Dịch là người như thế nào? Tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, người giàu nhất thành phố Thiên Hải. Tại sao hắn lại phải cưới một người phụ nữ đã ly hôn và có con chứ? 10 triệu này chính là phí chia tay, đã là giá trên trời rồi, cô ta phải biết điều. Trương Dịch, em không cầu xin anh cho em danh phận gì, chỉ cần để em được ở bên cạnh anh là được. Thẩm Lộ Lộ vẫn không cam lòng,
nắm chặt lấy tay Trương Dịch. Cho dù chỉ làm tình nhân của Trương Dịch thì đó cũng là một điều vô cùng hạnh phúc. Trương Dịch mỉm cười, chậm rãi và kiên định gỡ tay cô ra. Em nên có cuộc sống hạnh phúc của riêng mình. Nói xong, hắn đứng dậy, được rồi, anh phải đi chơi với Đóa Đóa rồi, đây là lần cuối cùng. Hắn mỉm cười, bình tĩnh rời khỏi bên cạnh Thẩm Lộ Lộ. Chỉ là duyên phận thoáng qua, đến lúc thì thôi, ngàn vạn đừng coi là thật. Lúc trước Tào Kim cướp bạn gái của hắn ngủ với vợ của Tào Kim cũng chỉ là để trả thù. Đối với Thẩm Lộ Lộ, bây giờ hắn không có hận thù gì nhưng cũng tuyệt đối không có thiện cảm. Còn 10 triệu kia là để đền bù cho đứa con đã mất trong bụng Thẩm Lộ Lộ. Trương Dịch không ngờ Tào Kim lại tàn nhẫn đến mức giết chết đứa con ruột của mình. Mặc dù hắn không cảm thấy có lỗi với Tào Kim nhưng nói cho cùng thì chuyện này cũng liên quan đến mình. Vì vậy việc chi tiền để an ủi tinh thần của Thẩm Lộ Lộ cũng coi như là mua một sự an tâm. Trương Dịch đưa Đóa Đóa đi ăn một bữa thịnh soạn, vui vẻ chơi đùa cả ngày. Sau đó, hắn vẫy tay tạm biệt Đóa Đóa và Thẩm Lộ Lộ. Đóa Đóa, ba phải đi xa rồi, sẽ rất lâu nữa mới về. Trương Dịch xoa đầu Đóa Đóa, cười ngọt ngào nói. Đóa Đóa nghe vậy, vẻ mặt không nỡ ôm chặt Trương Dịch, đôi mắt to ngấn lệ, ba ơi, ba đi đâu vậy, có thể đưa Đóa Đóa đi cùng không? Trương Dịch lắc đầu, ba chơi một trò chơi với Đóa Đóa nhé, ba sẽ trốn trước, rồi con đến tìm ba. Nếu tìm thấy, ba sẽ đưa con đi ăn món ngon nhất thế giới. Đóa Đóa mới 3 tuổi, không nên để con bé phải chịu trách nhiệm về chuyện của người lớn. Vì vậy, Trương Dịch cũng không đành lòng làm tổn thương con bé. Nghe Trương Dịch dùng đồ ăn ngon để dụ dỗ, Đóa Đóa quả nhiên mắc mưu. Con bé giơ nắm đấm nhỏ, tự tin gật đầu, vâng, Đóa Đóa nhất định sẽ nhanh chóng tìm thấy ba. Chỉ có Thẩm Lộ Lộ nhìn Trương Dịch và Đóa Đóa ngây thơ, vẻ mặt buồn bã và đau khổ. Trương Dịch cười tạm biệt họ, rồi quay người rời đi. Cho đến khi hắn lên xe, vẫn có thể nhìn thấy Đóa Đóa trong sân nhìn hắn đầy mong đợi, hai tay chụm lại trước miệng hét lớn, ba ơi, Đóa Đóa nhất định sẽ đi tìm ba. Trương Dịch mỉm cười, khẽ thở dài, kéo cửa sổ xe lên. Lưu Tử Hào lái xe thấy vậy, không khỏi cảm thán, công tử, anh đúng là một người tốt bụng. Tào Kim là kẻ thù của anh nhưng ngài chỉ trừng phạt hắn ta, chứ không để gia đình hắn ta phải chịu khổ. Tôi đã ngủ với vợ hắn ta, con gái hắn cũng gọi tôi là ba lâu như vậy. Con người đều có tình cảm, tôi làm sao ra tay được. Trương Dịch tự thấy mình nên được coi là một người tốt. Không phải kiểu người tốt thánh mẫu nhưng ít nhất trong lòng cũng có lòng từ bi. Lưu Tử Hào nghe vậy gật đầu nhưng cũng trêu chọc, nhưng nếu cô bé này lớn lên, thực sự đến tìm anh thì phải làm sao? Trương Dịch nghĩ đến khuôn mặt hồng hào đáng yêu của Đóa Đóa và người mẹ của con bé gần như được khắc ra từ cùng một khuôn. Hắn mỉm cười nhạt, năm nay con bé mới 3 tuổi thôi. Cho dù có tìm tôi, cũng phải đợi 11 năm nữa. Lưu Tử Hào rùng mình, chìm vào trầm tư. Quả nhiên là anh, không bao giờ làm những việc lỗ vốn. Chuyện của Tào Kim coi như đã tạm lắng. Đối với Trương Dịch, đây chỉ là một trò chơi thú vị. Quả nhiên, xã hội mới là trò chơi thú vị nhất, còn cảm giác nắm giữ sinh mạng của người khác càng khiến người ta thích thú hơn. Chỉ là, những gì mà Tào Kim phải chịu bây giờ đều là quả báo của hắn ta, đáng đời. Trương Dịch không hề có chút gánh nặng tâm lý nào, chỉ đơn giản là cảm thấy trong lòng rất thoải mái. Trở về, hắn nghĩ đến vấn đề kinh doanh của công ty Lý Kiếm. Lần trước tại hội chợ thương mại Trung Thu, hắn, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc đều đồng ý đầu tư cho Lý Kiếm tổng cộng 300 triệu. Tuy nhiên, hắn và Tô Minh Ngọc đều đầu tư dưới danh nghĩa của tập đoàn Thịnh Thế. Vì vậy, tài sản của công ty Lý Kiếm đột nhiên tăng lên. Theo tỷ lệ góp vốn, tài sản công ty của Lý Kiếm chỉ có vài chục triệu. Đầu tư của Trương Dịch chiếm phần lớn, gần bằng 2/3. Nhưng Trương Dịch chỉ lấy 50% cổ phần, trong khi giá trị sổ sách công ty của Lý Kiếm chưa đến 50 triệu, Trương Dịch lại kiên quyết tính là 100 triệu, vì vậy cổ phần của Lý Kiếm là 25% còn lại thuộc về Hàn Vũ Nặc. Việc phân chia cổ phần hoàn toàn do Trương Dịch quyết định. Rốt cuộc, đối với hắn và Hàn Vũ Nặc, khoản đầu tư 100 triệu chỉ là chuyện nhỏ, không ai quan tâm đến việc chiếm bao nhiêu cổ phần. Hơn nữa, Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc cũng đã cam kết, mặc dù cổ phần của Lý Kiếm chỉ có 25% nhưng quyền biểu quyết của hắn ta lên tới 80%. Nói cách khác, công ty đó vẫn do Lý Kiếm quyết định, Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc chỉ có thể chia cổ tức. Làm như vậy là để Lý Kiếm hoàn toàn yên tâm, thể hiện thái độ của họ. Đó là, khoản đầu tư của họ là vì Lý Kiếm, là sự báo đáp của Trương Dịch, không phải để giành quyền lực. Ngược lại, Lý Kiếm rất ngại ngùng, cho rằng mình đã lấy quá nhiều. Về vấn đề này, Trương Dịch nói với hắn ta, sữa bột lạc đà là một sản phẩm có không gian phát triển rất lớn ở trong nước, anh đã mở được kênh, chúng tôi sẽ rót vốn. Sau khi dự án này phát triển, giá trị sẽ rất cao. Vì vậy, anh không cần cảm thấy mình được lợi. Tất nhiên Lý Kiếm cũng hiểu,
Những lời này của Trương Dịch chỉ là nói cho hắn ta nghe mà thôi. Rốt cuộc, sau này muốn thực hiện dự án, vẫn phải dựa vào nền tảng của Tao Bao dưới trướng Trương Dịch. Nhưng Trương Dịch đã nói như vậy, hắn ta cũng thuận nước đẩy thuyền, không nói thêm gì nữa. Hôm đó, Lý Kiếm gọi điện thoại đến. Alo, anh Kiếm. Trương Dịch cười nghe điện thoại, mặc dù thân phận của hắn bây giờ đã khác nhưng cách xưng hô với Lý Kiếm vẫn không thay đổi. Trương Dịch à, cuối tuần này cậu rảnh không? Tôi muốn mời cậu đến nhà chơi, cho cậu nếm thử tay nghề của tôi. Lý Kiếm cười ha hả nói. Trương Dịch lập tức vui vẻ, trước đây hắn không ít lần đến nhà Lý Kiếm ăn trực. Nói ra thì, Lý Kiếm là một người toàn tài, ngoài năng lực làm việc xuất sắc, nấu ăn cũng rất ngon. Vì vậy, hắn không chút do dự đồng ý. Được, không vấn đề. À, nếu được thì mời cả Tô Tổng và Hàn Tổng đến luôn, cậu thấy thế nào? Lý Kiếm hỏi. Trương Dịch hiểu ý, lần này Lý Kiếm gọi họ đến, một là muốn nhân cơ hội này để gần gũi hơn, hai là muốn nói chuyện về sự phát triển của công ty sau này. Trương Dịch gật đầu, tất nhiên được, tôi sẽ liên lạc với họ nhưng đến lúc đó anh phải chuẩn bị nhiều thức ăn hơn nhé. Lý Kiếm nghe Trương Dịch nói vậy, lập tức cười sảng khoái, ha ha ha, tất nhiên rồi. Tôi vừa mới nhờ bạn ở quê gửi cho tôi những con thỏ mà nhà họ nuôi, đảm bảo mọi người sẽ hài lòng. Quê của Lý Kiếm ở vùng núi, ở đó có những con thỏ thả rông. Hương vị của chúng ngon hơn gấp bội so với những con thỏ thịt mua ở ngoài chợ. Trương Dịch trước đây đã từng nếm thử một lần, quả thực thịt mềm, vị ngon. Vì vậy, hắn cười nói, được, vậy tôi sẽ chờ bữa tiệc thịnh soạn của anh. Sau khi cúp điện thoại, Trương Dịch lại nhắn tin cho Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, bảo họ cuối tuần đi cùng mình đến nhà Lý Kiếm. Tô Minh Ngọc là một người nghiện công việc, cuối tuần cũng thường xuyên tăng ca. Nếu là Lý Kiếm mời, có lẽ cô ấy sẽ lấy một lý do nào đó để từ chối. Nhưng Trương Dịch đích thân lên tiếng, cô ấy đương nhiên phải gác lại mọi công việc trong tay, cũng phải đi. Còn Hàn Vũ Nặc, lúc này đối với Trương Dịch có thể nói là chăm sự nghe theo, càng không có vấn đề gì. Chỉ có điều, hai người phụ nữ dường như có linh cảm, đều hỏi cùng một câu hỏi. Hàn Vũ Nặc cô ấy cũng đi sao? Có phải cô Tô Minh Ngọc cũng đi cùng không? Trương Dịch xoa mũi, dùng hai chiếc điện thoại cùng lúc gửi tin nhắn thoại cho hai người. Công việc, đều là vì công việc. Biết được đối phương cũng sẽ đến, phản ứng của Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc lại khác nhau. Hàn Vũ Nặc mặc dù đã chết tâm với Trương Dịch nhưng cô ta là một người phụ nữ kiêu ngạo, luôn muốn tranh cao thấp với Tô Minh Ngọc. Vì vậy, khi biết Tô Minh Ngọc cũng sẽ đến nhà Lý Kiếm, cô ta chỉ cười tủm tỉm, dùng giọng điệu quyến rũ gửi cho Trương Dịch một tin nhắn thoại, được thôi, em sẽ chuẩn bị thật tốt, đến lúc đó nhất định sẽ không để anh mất mặt. Sau đó, cô ta nhanh chóng thay một bộ đồ cực kỳ gợi cảm, rồi gửi một bức ảnh tự sướng đến điện thoại của Trương Dịch. Anh xem em mặc bộ này đến đó được không? Trương Dịch nhìn thấy bức ảnh trong điện thoại, lập tức hít một hơi thật sâu. Con hồ ly tinh này, đúng là lúc nào cũng tỏa ra mùi hương nồng nặc của phái nữ. Trong ảnh, cô ta mặc một bộ đồ công sở gợi cảm, đây là hàng may đo, vì những bộ đồ tiêu chuẩn căn bản không chứa nổi bộ ngực đồ sộ của cô ta. Chiếc lưỡi đỏ thẫm thè ra một nửa ở bên môi, quyến rũ chết người. Cô ta ngồi trên bàn làm việc của chủ tịch tập đoàn Vinh Tín như một nữ hoàng, hai cúc áo trước ngực được mở ra, để lộ một mảng lớn trắng nõn. Đôi chân dài thon thả được bao bọc trong lớp tất đen bóng mượt, chồng lên nhau, còn tinh nghịch thò một chân ra trước ống kính. Điều này khiến Trương Dịch có sở thích đặc biệt nào đó không khỏi nuốt nước bọt. Con hồ ly tinh chết tiệt. Trương Dịch tức giận mắng. Sau khi hai người đã ân ái vài lần, Hàn Vũ Nặc đã nắm bắt chính xác điểm nhạy cảm của hắn, vì vậy, lần nào cô ta cũng cố tình khoe đôi chân nhỏ nhắn đáng yêu của mình. Hắn hung dữ cầm lấy điện thoại, rồi gõ vài chữ, đến đây với anh ngay. Đặt điện thoại xuống, hắn lại nhìn sang chiếc điện thoại khác đang trò chuyện với Tô Minh Ngọc. So với Hàn Vũ Nặc gợi cảm quyến rũ, Tô Minh Ngọc rõ ràng trong khía cạnh này có phần ngây thơ hơn, chỉ trả lời một câu lạnh lùng, được. Trương Dịch nhún vai, không để tâm. Rõ ràng là Tô Minh Ngọc biết Hàn Vũ Nặc cũng sẽ đến, trong lòng bắt đầu có chút hờn dỗi. Nhưng Trương Dịch cũng không vội dỗ dành cô, nếu cứ dỗ dành phụ nữ mãi, sẽ khiến họ hư hỏng, đôi khi phải kéo co một chút. Tuy nhiên, điều này cũng càng chứng tỏ một vấn đề, sự xuất hiện của đối thủ ngang tài ngang sức Hàn Vũ Nặc đã khiến Tô Minh Ngọc cũng nảy sinh cảm giác khủng hoảng mạnh mẽ. Cân bằng, tồn tại trong muôn vật. Trương Dịch vẫn rất vui khi thấy tình hình này. Rốt cuộc, sau này bên cạnh hắn chắc chắn sẽ có ngày càng nhiều phụ nữ, việc quản lý tốt hậu cung của mình cũng là một vấn đề cần chú ý. Để họ tranh sủng và kiềm chế lẫn nhau, Trương Dịch mới có thể đắc lợi, hưởng hết phúc của người khác. Sau khi Trương Dịch gửi tin nhắn đi không lâu, Hàn Vũ Nặc đã đến trang viên. Vóc dáng vô cùng quyến rũ cùng khuôn mặt hoàn mỹ không tì vết, thêm vào đó là phong tình của một thiếu phụ, khiến cho những người hầu gái trong trang viên lập tức cảm thấy một cơn khủng hoảng mạnh mẽ.
Đây không phải là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín Hàn Vũ Nặc sao? Dạo trước vừa có tin đồn cô ta là bạn gái của chủ nhân mà. Ôi trời, cô ngốc quá, lần trước cô ta đến, ở trong phòng với chủ nhân cả nửa ngày, cuối cùng phải vịn tường mới đi ra được. Không giống nhau đâu, tôi vốn tưởng cô ta chỉ là đồ chơi của chủ nhân. Nhưng bạn gái thì tính chất khác rồi, biết đâu sẽ nhập chủ trang viên, đuổi hết chúng ta đi thì sao? Một đám hầu gái nhìn Hàn Vũ Nặc ung dung xách túi Gucci đi vào, vẻ mặt cảnh giác. Còn Hàn Vũ Nặc nhìn thấy những người hầu gái này, khóe miệng hơi cong lên, căn bản không để họ vào mắt. Cô ta rất hiểu Trương Dịch là người như thế nào, tuy rất đào hoa nhưng lại không để phụ nữ vào trong lòng. Những người hầu gái này nhiều nhất chỉ là nuôi bên cạnh làm bình hoa mà thôi, làm sao có thể so sánh với cô ta Hàn Vũ Nặc được. Nặc Nặc và Y Y hiện tại là hầu gái trưởng, đến trước cửa đón Hàn Vũ Nặc. Cô Hàn chào cô, chủ nhân đang đợi cô trong phòng. Nặc Nặc cúi người hành lễ nói. Là hầu gái, cô ta có sự tự biết, thân phận của Hàn Vũ Nặc và Trương Dịch coi như tương xứng, sau này cũng rất có khả năng trở thành nữ chủ nhân của trang viên, một trong số đó. Vì vậy, lúc này nhìn thấy cô ta, Nặc Nặc đương nhiên rất cung kính. Hàn Vũ Nặc cũng biết Nặc Nặc và Y Y là những người hầu gái được Trương Dịch sủng ái nhất hiện tại, vì vậy không vì thân phận của hai người mà coi thường. Mời cô đi theo tôi. Nặc Nặc dẫn đường ở phía trước. Hàn Vũ Nặc cũng mỉm cười gật đầu, ha ha, vậy làm phiền cô rồi. Nặc Nặc dẫn Hàn Vũ Nặc đến phòng của Trương Dịch, sau khi Hàn Vũ Nặc vào, cửa liền bị đóng chặt lại. Hiệu quả cách âm của căn phòng rất tốt, không biết bên trong sẽ xảy ra chuyện gì kịch liệt. Nặc Nặc đứng trước cửa, trong mắt có một tia vẻ cô đơn. Hình như, nữ chủ nhân lại thêm một người rồi. Lúc này, Y Y mặc bộ đồ hầu gái màu hồng đi tới. Nhìn thấy vẻ cô đơn trên mặt chị gái, trong mắt lóe lên một tia danh mãnh. Sao vậy, chị, có phải nhìn thấy người phụ nữ khác lên giường của chủ nhân nên ghen tị không? Nặc Nặc bĩu môi nhìn em gái mình. Đáng ghét, em mới không ghen tị gì hết. Cô ta nói, khẽ thở dài, chỉ là, trong lòng cũng có chút cảm giác khủng hoảng thôi. Dù là Tô Tổng hay Hàn Tổng đều là những đóa hoa thanh cao quý giá nhất thành phố Thiên Hải. Bây giờ họ đều trở thành phụ nữ của chủ nhân, những người hầu gái bình thường như chúng ta còn có thể chiếm một vị trí bên cạnh chủ nhân không? Y Y nghe vậy cũng nhíu chặt mày. Ở bên Trương Dịch càng lâu, tình cảm yêu mến đối với hắn càng sâu. Nếu như nói lúc đầu cảm tình đối với Trương Dịch còn dừng lại ở cấp độ chủ tớ, nhưng sau thời gian dài ở bên nhau, bọn họ đã bị Trương Dịch chinh phục từ đầu đến chân, từ trong ra ngoài. Chị nói đúng, chị gái. Y Y cắn môi, trong mắt lóe lên ánh sáng không chịu thua. Để có thể tiếp tục ở bên cạnh chủ nhân, chúng ta phải cố gắng hơn nữa mới được. Nặc Nặc chớp chớp đôi mắt to của mình, nghi hoặc hỏi, chuyện này cố gắng thế nào? Thân phận và địa vị của chúng ta đã định chỉ có thể làm người hầu đi theo bên cạnh chủ nhân. Chúng ta có thể khổ luyện kỹ thuật. Khuôn mặt nhỏ của Y Y hơi đỏ lên, thấu đến bên tai Nặc Nặc thì thầm vài câu. Nặc Nặc nghe xong, cũng đỏ mặt đến tận mang tai. Mặc dù là người hầu, bọn họ đã được đào tạo rất nhiều bài bản, nhưng trước khi chính thức nhận việc, bọn họ vẫn là những thiếu nữ chưa từng trải sự đời. Một số lĩnh vực kỹ thuật chuyên sâu, bọn họ đều không rành, càng đừng nói đến việc so sánh với chuyên gia như Hàn Vũ Nặc. Lời nói của Y Y đã nhắc nhở Nặc Nặc. Đúng vậy, bên cạnh Trương Dịch có quá nhiều phụ nữ. Không nói đến mấy người bên ngoài, chỉ riêng những người hầu gái trong nhà hiện tại cũng đã có 50 người. Thời gian gần đây, Trương Dịch cũng ngày càng ít sủng hạnh bọn họ. Trong đó có một nguyên nhân rất lớn, chính là chán ngấy. Để được sủng hạnh trở lại, bọn họ phải không ngừng mang đến cho Trương Dịch cảm giác mới mẻ. Hàn Vũ Nặc đến phòng Trương Dịch không khách khí trừng phạt cô một trận. Con nhỏ này, còn dám quyến rũ anh, xem anh xử lý em thế nào. Hàn Vũ Nặc một mặt quyến rũ nũng nịu, anh ơi, Vũ Nặc sai rồi, hu hu hu, anh phạt em gái hư hỏng này đi. Hàn Vũ Nặc trời sinh đã có cốt cách quyến rũ, dường như có bản lĩnh trời sinh quyến rũ đàn ông, khiến Trương Dịch không thể cưỡng lại. Sau một hồi ân ái, cô ta nằm trên ghế sofa, toàn thân đẫm mồ hôi. Còn Trương Dịch thì rót một cốc nước, nhìn biểu cảm hoàn toàn không có dấu hiệu mệt mỏi, ngược lại ánh mắt vẫn sáng ngời. Đạo pháp song tu quả nhiên huyền diệu vô cùng, không những không làm tổn thương cơ thể mà còn có thể luyện tinh hóa khí, luyện khí phản hư, cường kiện thể phách. Quan trọng nhất là sau khi học được pháp môn này thì không cần phải mặc đồ bảo hộ cho em trai nữa. Hôm nay đến đây thôi. Hắn uống một ngụm nước rồi nhàn nhạt nói. Hàn Vũ Nặc từ từ đứng dậy khỏi ghế sofa, đường cong hình chữ S kinh tâm động phách, trần trụi phơi bày trước mặt Trương Dịch. Cô từ phía sau ôm lấy Trương Dịch, trong lòng vô cùng thỏa mãn. Ôi, sớm muộn gì em cũng chết trong tay anh mất. Cô thở dài nói. Cho dù có chết, em cũng chết trong hạnh phúc. Trương Dịch cười nhạt. Nhưng ngay sau đó, hắn hỏi về tình hình kinh doanh hiện tại của tập đoàn Vinh Tín.
Tập đoàn Vinh Tín thế nào rồi? Nghe Trương Dịch nhắc đến chuyện công ty, Hàn Vũ Nặc hơi nhếch mép nhưng vẫn trả lời, đã không còn xa ngày sụp đổ. Nhưng một số cổ đông vẫn không chịu buông tay, nắm chặt cổ phần trong tay. Họ vẫn còn ảo tưởng có thể lật ngược tình thế. Thật nực cười, trên mặt Hàn Vũ Nặc hiện lên một tia chế giễu. Hai chúng ta đã hoàn thành việc nắm giữ cổ phần tuyệt đối, mặc cho họ có làm loạn thế nào cũng không thể thay đổi kết cục bị thâu tóm của tập đoàn Vinh Tín. Trương Dịch gật đầu. Hãy để họ giãy giụa thêm một thời gian nữa, họ sẽ không chịu nổi đâu. Tập đoàn Vinh Tín, thực ra bây giờ Trương Dịch đã có thể tuyên bố sáp nhập vào tập đoàn Thịnh Thế. Chỉ là, bên ngoài vẫn còn một số cổ đông nắm giữ cổ phần, đây là tình hình mà Trương Dịch không muốn nhìn thấy. Hắn muốn nắm giữ cổ phần tuyệt đối, còn tập đoàn Vinh Tín sau khi thâu tóm cần phải sáp nhập vào tập đoàn Thịnh Thế của mình, kết hợp với mảng kinh doanh ngoại tuyến trước đây. Vậy thì, mượn gió đông của tập đoàn Thịnh Thế, khi đó giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín chắc chắn sẽ tăng vọt. Hắn không muốn đem lợi ích này tặng không cho người khác. Tiếp tục đàm phán với họ, nói thẳng với họ, nếu không giao cổ phần ra, anh sẽ đập nát tập đoàn Vinh Tín đến phá sản. Đến lúc đó, họ sẽ không kiếm được một xu nào. Trương Dịch nở một nụ cười rất lạnh lùng. Hàn Vũ Nặc vội vàng ôm chặt lấy eo Trương Dịch, bàn tay trắng nõn thon thả vẽ vòng tròn trên 8 múi cơ bụng của hắn. Vâng, em nghe anh, nhưng mà Trương Dịch, bây giờ em đã trao hết mọi thứ của mình cho anh rồi, anh nhất định không được phụ lòng em. Cô ta nói với vẻ đáng thương. Trương Dịch quay người lại, bóp cằm tinh xảo của cô, yên tâm, em ngọt ngào như vậy, sao anh nỡ phụ lòng em chứ? Nghe vậy, trong mắt Hàn Vũ Nặc thoáng hiện lên một tia quyến rũ, sau đó cô ta kiêu hãnh ưỡn ngực. Đúng vậy, một tuyệt sắc giai nhân như cô ta, cơ thể chính là vốn liếng tốt nhất. Chớp mắt đã đến cuối tuần. Sáng sớm, Hàn Vũ Nặc đã trang điểm rất tinh tế đến trang viên. Trương Dịch, anh xem hôm nay em mặc như vậy có hợp không? Cô ta cười tươi đứng trước mặt Trương Dịch, dang rộng hai tay khoe trang phục của mình. Hàn Vũ Nặc hôm nay không còn là bộ dạng gợi cảm quyến rũ như mọi khi nữa, mà thay vào đó là một bộ đồ thường phục rất thanh lịch và trang nhã. Áo len cổ lọ màu be, kết hợp với áo khoác gió màu nâu, bên dưới là quần jean bó sát. Không hở hang quá nhiều nhưng thân hình đầy đặn đến mức khoa trương vẫn có thể nhìn rõ qua lớp quần áo bó sát trên người. Tóc búi cao màu đỏ dịu nhạt, hai bên má thả xuống hai lọn tóc xoăn. Vừa thuần khiết vừa quyến rũ, chỉ có thể dùng 4 chữ này để miêu tả. Trương Dịch đang suy nghĩ, hôm nay đến nhà Lý Kiếm nên đi xe Rolls-Royce Phantom hay Bugatti Veyron. Sau khi nhìn thấy Hàn Vũ Nặc đột nhiên xuất hiện, trong mắt hắn lóe lên một tia kinh ngạc nồng đậm. Hôm nay em khác quá. Hắn thốt lên một cách chân thành. Hàn Vũ Nặc được Trương Dịch khen ngợi, vui vẻ nở nụ cười. Thật tuyệt, em vì để hôm nay không làm mất mặt anh nên đã đặc biệt cân nhắc rất lâu về cách ăn mặc. Hàn Vũ Nặc cười vui vẻ, trên mặt tràn đầy vẻ vui mừng khi được Trương Dịch khen ngợi. Trương Dịch cũng không khỏi cảm thán, cô ta rất thông minh. Lần này đến nhà Lý Kiếm, chứ không phải là một sự kiện giao lưu xã hội. Khi đối mặt với tiền bối của Trương Dịch, đương nhiên không thể thể hiện sự lẳng lơ lộ liễu như thường lệ, mà phải giống như một người vợ nhỏ thanh lịch. Còn đặc biệt đến đây một chuyến, em có lòng quá. Trương Dịch nói với Hàn Vũ Nặc. Trong mắt hắn mang theo vài phần trêu chọc. Nơi ở của Hàn Vũ Nặc cách đây rất xa nhưng cô cố tình chạy đến trước, sau đó muốn theo Trương Dịch đến nhà Lý Kiếm. Rõ ràng là muốn tạo cho Lý Kiếm cảm giác cô ta mới là bạn gái chính thức. Mưu kế này thật tuyệt, ban đầu Trương Dịch còn định đến trụ sở chính của tập đoàn để đón Tô Minh Ngọc. Kết quả là Hàn Vũ Nặc lại làm như vậy, khiến hắn có chút khó xử. Nếu đến tập đoàn, Tô Minh Ngọc nhìn thấy Hàn Vũ Nặc ngồi trong xe của Trương Dịch, cô ấy sẽ nghĩ như thế nào? Ngay khi Trương Dịch đang khoanh tay suy nghĩ như vậy thì đột nhiên có tin tức từ phía bảo vệ. Thưa công tử, tiểu thư Tô Minh Ngọc cũng đến rồi. Trương Dịch nghe tin này, trên mặt hiện lên một tia kỳ lạ. Hàn Vũ Nặc cũng nheo mắt lại, lẩm bẩm, tên cục đá này giờ đã học được cách khôn ngoan rồi. Không lâu sau, Tô Minh Ngọc cũng đến tiền sảnh của trang viên. Trương Dịch nhìn thấy cô ấy ngay từ cái nhìn đầu tiên, cả người như rơi vào trạng thái mất hồn. Hắn đã từng thấy Tô Minh Ngọc mặc bộ vest nghiêm chỉnh, dáng vẻ của một vị tổng thư ký uy nghiêm. Cũng đã từng thấy cô ấy mặc một chiếc váy dài màu trắng như trăng, dáng vẻ thanh lãnh cao quý như tiên tử Quảng Hàn. Nhưng Han Van chưa từng thấy Tô Minh Ngọc mặc quần áo thường ngày, hay đúng hơn là cô ấy dành phần lớn thời gian ở công ty nên rất ít khi mặc quần áo thường ngày. Tội lỗi, tội lỗi. Tuy nhiên, hôm nay, Tô Minh Ngọc đã thay một bộ đồ thường phục tươi mới và dễ thương. Mái tóc màu hạt rẻ buông xõa sau lưng, mềm mại như thác nước, phần thân trên mặc một chiếc áo dài tay liên hợp thương hiệu Hectech, để lộ xương quai xanh tinh xảo. Chiếc vòng cổ màu bạc trước ngực đầy đặn của cô ấy đặc biệt bắt mắt dưới ánh nắng mặt trời. Đó là chiếc vòng cổ mà Trương Dịch đã tặng cô ấy trước đây, giá trị không hề rẻ.
Tô Minh Ngọc thường ngày không bao giờ đeo trang sức nhưng hôm nay lại cố tình đeo nó, mục đích không cần phải nói cũng biết. Trương Dịch vốn định đích thân đến đón Tô Minh Ngọc, dù sao cô ấy ngày nào cũng làm việc vất vả như vậy, hôm nay cũng nên để cô ấy nghỉ ngơi một chút. Nhưng không ngờ, Tô Minh Ngọc tuy kinh nghiệm tình trường không bằng Hàn Vũ Nặc nhưng là một người phụ nữ vô cùng thông minh. Tốc độ học hỏi của cô ấy cũng rất nhanh. Hơn nữa, khi đối mặt với đối thủ ngang tài ngang sức như Hàn Vũ Nặc, cô ấy đã dốc hết sức lực, không dám lơ là chút nào. Quả nhiên, khi thấy Hàn Vũ Nặc đã đến trang viên Hemingway, ánh mắt của Tô Minh Ngọc trở nên sắc bén hơn. Tô Minh Ngọc thầm nghĩ, người phụ nữ này thật xảo quyệt, may mà tôi cũng nghĩ đến điều này. Nếu không, chẳng phải sẽ bị tiền bối của Trương Dịch coi cô ta là chính cung của Trương Dịch sao? Hai người đẹp hàng đầu thành phố Thiên Hải gặp nhau, ánh mắt của họ va chạm giữa không trung, thậm chí có thể ma sát ra tia lửa. Tổng giám đốc Tô, sao cô lại đến đây? Tôi vừa định cùng Trương Dịch đến đón cô. Hàn Vũ Nặc che miệng cười nhẹ, tự nhiên vặn eo, làm nổi bật đường cong chữ S hoàn hảo của mình. Câu nói này ẩn chứa một chút mùi vị của nữ chủ nhân. Tô Minh Ngọc mím môi, cũng không khách sáo, một tay chống hông nhỏ nhắn như tờ giấy A4, ánh mắt sắc lạnh. Chị Vũ Nặc nói ngược rồi chứ, chị lớn tuổi hơn, lẽ ra em và Trương Dịch phải đến đón chị mới đúng. Tô Minh Ngọc lập tức phát động tấn công về tuổi tác. Hai người phụ nữ đấu khẩu gay gắt, mũi nhọn chĩa thẳng vào đối phương. Trương Dịch đứng bên cạnh nhìn với nụ cười của một bà mối, hai người đẹp vì hắn mà ghen tuông, cảm giác này khiến hắn như được tắm mình trong gió xuân. Ha ha ha, lớn tuổi thì có cái đẹp của lớn tuổi. Ít nhất thì kinh nghiệm cũng sẽ phong phú hơn, cũng hiểu rõ hơn nên chiều đàn ông như thế nào. Hàn Vũ Nặc đến bên cạnh Trương Dịch, thân hình đầy đặn áp sát vào hắn, đôi mắt quyến rũ nhìn hắn. Sau đó lại khiêu khích nhìn Tô Minh Ngọc, điểm này, không phải loại con nhóc mới lớn như cô hiểu được đâu. Hàn Vũ Nặc dùng chiêu này, trực tiếp đánh trúng điểm yếu của Tô Minh Ngọc. Cô ấy mới vào đời chưa lâu, làm sao có kinh nghiệm gì về phương diện này. Ngay cả khi làm chuyện đó với Trương Dịch, đều là Trương Dịch chỉ bảo cô ấy nên làm thế nào, kỹ thuật không được thành thạo lắm. Bây giờ thấy Hàn Vũ Nặc trước mặt mọi người lại có hành động táo bạo như vậy, nhất thời mặt đỏ bừng. Cô không biết xấu hổ. Trương Dịch thấy vậy, chỉ biết cười lắc đầu. Xét về phương diện kinh doanh, Tô Minh Ngọc có thể mạnh hơn Hàn Vũ Nặc. Nhưng nói về việc ghen tuông, nói chuyện gió trăng, cô ấy so với Hàn Vũ Nặc chỉ là một cô em gái. Được rồi, dù sao mọi người đều đến rồi, chúng ta nhanh chóng lên đường thôi. Anh Kiếm hôm nay đã chuẩn bị một bữa tiệc lớn để chiêu đãi chúng ta, một mình anh ấy bận rộn sẽ rất vất vả, anh phải qua đó giúp anh ấy. Trương Dịch nói một câu coi như ngăn chặn cuộc đấu khẩu của hai người phụ nữ. Tô Minh Ngọc có chút tức giận, nghiến răng nghiến lợi với Hàn Vũ Nặc. Trước đây cạnh tranh với cô ấy trên thương trường thì không nói, bây giờ lại đến quyến rũ đàn ông của cô ấy, thật là không biết xấu hổ. Tuy nhiên cô ấy cũng bắt đầu suy ngẫm về vấn đề của bản thân. Có phải mình quá lạnh lùng rồi không? Lần sau, cũng chủ động một chút, đổi tư thế khác đi. Cô ấy nhíu mày suy nghĩ. Cuối cùng Trương Dịch vẫn chọn chiếc Rolls Royce Phantom, vì không gian bên trong xe đủ rộng, muốn làm gì cũng không tốn sức. Lưu Tử Hào lái xe, Trương Dịch ngồi ở phía sau. Còn hai người phụ nữ thì một người ngồi bên trái, một người ngồi phía sau, áp sát vào hắn, không ai chịu nhường ai. Trương Dịch đương nhiên là vui vẻ, hai bàn tay to trên đường đi không hề nhàn rỗi. Đến trước cửa nhà Lý Kiếm thì đã hơn 10 giờ sáng.